Những bạn hay đóng phí quản lý đều biết, cả năm cũng chỉ mất vài trăm tệ. Vậy mà tôi lại yêu cầu cư dân phải đóng 8.000 tệ phí quản lý mỗi quý. Chỉ vì tôi đã ràng buộc với hệ thống siêu cấp quản lý khu đô thị, chỉ cần thu được phí quản lý là sẽ có điểm tích lũy hệ thống để đổi lấy bất cứ thứ gì mình muốn trong cửa hàng hệ thống. Ngay lúc này đây, chương trình bóc phốt nội mạc ngành nghề, tổ chương trình đã đến để quay lén. Chào mọi người, tôi là MC Băng Băng. Như mọi người đã biết, chương trình của chúng tôi dùng phương thức live stream tại hiện trường để vạch trần những góc khuất trong các ngành nghề. Góc khuất mà chúng ta chuẩn bị bóc phốt lần này chính là ban quản lý khu đô thị mà ai cũng phải tiếp xúc. Cùng với lời dẫn của MC Băng Băng về nội dung chính của tập này, phòng live stream của tổ chương trình lập tức nổ tung. Ban quản lý à, hay đấy. Cái thứ này đáng lẽ phải bóc phốt từ lâu rồi. Ban quản lý chỗ tôi vinh vào như thể ta đây là nhất vậy. Biết thì bảo là ban quản lý, không biết lại tưởng là tổ tiên nhà ai cơ đấy. Ban quản lý chỗ tôi còn vô lý hơn. Ngoài lúc thu tiền thì thấy mặt, còn lại thì cơ bản là chẳng tìm thấy người đâu. MC Băng Băng thấy sức nóng của phòng live stream cứ tăng lên vùn vụt, lập tức rèn sắt khi còn nóng mà nói tiếp. Lần này chúng ta sẽ bóc phốt ban quản lý cường thịnh này. Phí quản lý ở đây cực kỳ đắt đỏ. Theo tin báo cho biết, công ty quản lý này thu phí quản lý mỗi quý cao tới 8.000 tệ. Cứ mỗi dịp lễ Tết, cư dân trong khu còn phải tặng quà cáp cho ban quản lý. Một ban quản lý hống hách như vậy, đúng là lần đầu tiên tôi được thấy. Hôm nay nhất định phải bóc phốt toàn bộ công ty quản lý. Chuyên đi lừa người này vừa dứt lời, cư dân mạng trong phòng live stream lại dậy sóng lần nữa. Phí quản lý một quý mà tận 8.000 tệ á. Lão tử làm trâu làm ngựa cho công ty ngày đêm, một tháng cũng chẳng kiếm nổi 8.000 tệ này, lại còn công khai nhận quà cáp biều xé nữa chứ. Thấy cư dân mạng đang vô cùng phẫn nộ, MC Băng Băng liền đi thẳng vào chủ đề chính. Các bạn khán giả thân mến, không nên chậm trễ nữa, bây giờ hãy cùng tổ chương trình chúng tôi đến đó để tìm hiểu chân tướng. Dưới sự dẫn dắt của MC Băng Băng, tổ chương trình bắt đầu tiến về khu đô thị mục tiêu. Khi tổ chương trình vừa đến nơi, bảo vệ ở cổng cũng đã chú ý tới việc quay phim ở đây. Nhưng cậu bảo vệ chỉ liếc nhìn qua loa vài cái, hoàn toàn không coi tổ chương trình ra gì. Ngay khi MC Băng Băng định tiến lên phỏng vấn bảo vệ ở cổng, thì một đại thẩm đi ngang qua trạm bảo vệ. Làm gì đấy đại thẩm, tiền cà phê đâu? Đại thẩm lấy từ trong túi ra một chiếc phong bì dày cộp, đưa cho bảo vệ. Tuy nhiên, cậu bảo vệ cứ thế mở ra ngay trước mặt đại thẩm, lấy ra một xấp tiền và bắt đầu đếm. Hơi ít đấy nhỉ? Đủ rồi mà. Thế này là được rồi còn gì? Cảnh tượng này đã lọt hoàn toàn vào ống kính live stream. Vãi thật, bảo vệ khu này đã hống hách đến mức độ này rồi sao? Chỗ đó ít nhất cũng phải hơn 1.000 tệ, thế mà nó còn dám chê ít nữa. Nhìn cái dáng vẻ chạy tháo thân của đại thẩm kia kìa, xem ra cư dân khu này bị ức hiếp không ít đâu. Chuyện này đừng nói là cư dân mạng, ngay cả MC Băng Băng khi chứng kiến cũng thấy sững sờ. Tổ chương trình chúng ta chính là để bóc phốt nội mạc này. Tên bảo vệ trước mắt này lại dám ngang nhiên nhận tiền biếu của cư dân. Lúc này Băng Băng không quản được nhiều thế nữa, vội vàng gọi nhân viên quay phim của tổ chương trình nhanh chóng đuổi theo chặn đại thẩm lại. Đại thẩm, làm phiền bà vài phút được không? Chúng cháu muốn phỏng vấn bà một chút. Các cháu muốn phỏng vấn tôi cái gì? Tôi biết rồi, tôi sắp được lên TV đúng không? Thế phỏng vấn tôi có được tiền thưởng không? Đại thẩm, chương trình của chúng cháu là bóc phốt nội mạc, chuyên đi quay những gian thương bất lương để giúp đỡ những người bị ức hiếp. Đại thẩm à, vừa rồi cháu thấy bà đưa phong bì cho bảo vệ ở cổng. Cháu muốn hỏi một chút, đó có phải là ý của ban quản lý khu này không? Đúng vậy, đây là ý của tần giám đốc ban quản lý chúng tôi. Sao thế nhỉ? Sao tôi cảm thấy đại thẩm này có vẻ như coi đó là chuyện đương nhiên vậy? Mẹ kiếp, bị đè đầu cưới cổ đến mức nào rồi chứ? Đại thẩm, chúng cháu nghe nói phí quản lý mỗi quý ở khu của các bà lên tới 8.000 tệ, không biết có phải là thật không? Là thật đấy à? Vậy đại thẩm, cháu muốn hỏi bà một chút, có phải là mỗi dịp lễ Tết các bà đều phải tặng quà cho ban quản lý không? Đúng thế, thằng hai nhà tôi tháng trước vừa mới tặng cho ban quản lý một cái tivi màn hình phẳng cỡ lớn đấy. Tôi nói cho cô nghe, lão lục nhà bên cạnh kiết lị quá, chỉ tặng có cái tủ lạnh vài nghìn tệ. Kết quả là người bên ban quản lý không thèm nhận luôn. Lời này khiến MC Băng Băng lại nổi giận lần nữa, giọng điệu cũng trở nên dồn dập hơn. Đại thẩm à, ban quản lý cường thịnh của khu này đã ép các bà đến mức này rồi sao? Tại sao mọi người không đoàn kết lại để phản kháng? Ép chúng tôi đến mức này à? Cô gái nhỏ, cô đang nói cái gì vậy? Đây là cư dân chúng tôi tự nguyện tặng cho ban quản lý mà. Là các bà tự nguyện muốn tặng sao? MC Băng Băng đầy vẻ không tin nổi. Đại thẩm à, bây giờ đang có rất nhiều người đang theo dõi bà đấy. Đừng lo lắng sẽ bị ban quản lý đen này trả thù. Chúng cháu sẽ đòi lại công lý cho các bà.
Ban quản lý đen cái gì chứ? Tôi thấy ban quản lý khu tôi tốt không để đâu cho hết. Đừng nói là 8.000 tệ phí quản lý, dù là 10.000 tệ tôi cũng không chê đắt. Cảnh tượng này khiến MC băng băng nghệt mặt ra. Đại thẩm à, bà có thể kể cho chúng cháu xem chuyện này là thế nào không? Chúng cháu chưa từng thấy phí quản lý nào cao như vậy. Càng chưa từng thấy ban quản lý nào lại ngang nhiên nhận quà như thế. Cô gái nhỏ, chuyện này cô không hiểu rồi. Ban quản lý khu chúng tôi tuyệt đối là số 1 luôn. Thế còn việc nhận lợi ích kia thì sao? Quà cáp thì họ nhận thật, nhưng làm việc thì họ cũng làm thật luôn. Lúc trước lão Lục hàng xóm tôi đấy, con cái ông ấy học hành bết bát vô cùng, thì liên tiếp 6 lần đều không qua nổi. Kết quả là sau khi tìm Tần giám đốc không lâu, con cái lão Lục thi đỗ luôn. Con cháu gái tôi đợt trước bị ốm, hiện giờ chương trình học hoàn toàn không theo kịp. Cũng may là cậu bảo vệ ở cổng chịu nhận số tiền này của chúng tôi, nếu không cháu gái tôi muốn học phụ đạo chẳng biết phải tốn bao nhiêu tiền oan nữa. Đại thẩm, cháu coi như đã hiểu rồi. Cái phong bì bà vừa đưa cho bảo vệ ở cổng là để nhờ cậu ta phụ đạo cho cháu gái bà sao? Đúng thế, cậu bảo vệ ở cổng kia là sinh viên đại học đấy, lại còn là trường danh tiếng nữa cơ. Để cậu ấy phụ đạo cho cháu gái tôi yên tâm hơn bất cứ ai. Tôi không nói với các cháu nữa, tôi còn phải đi mua thức ăn đây. Nói xong đại thẩm liền vội vàng đi về phía chợ, chỉ để lại người của tổ chương trình với khuôn mặt ngơ ngác đứng chôn chân tại chỗ. Các bạn khán giả, tôi không nghe nhầm chứ? Đại thẩm này đưa tiền cà phê cho bảo vệ ở cổng là để nhờ cậu ta dạy kèm cho cháu gái mình. Hơn nữa cậu bảo vệ ở cổng đó lại còn là sinh viên tốt nghiệp trường danh tiếng nữa. Lúc này cư dân mạng trong phòng live stream ai nấy đều tò mò hơn bao giờ hết. Đùa tôi chắc. Tốt nghiệp trường xịn ra làm bảo vệ á? Thế chẳng phải bao năm đèn sách coi như bỏ đi sao? Đúng đấy, sinh viên bây giờ ai cũng đòi hỏi cao ngất ngưởng. Thằng điên nào lại chịu vừa tốt nghiệp đã ra cổng khu đô thị là một tên bảo vệ mở cổng chứ? Bây giờ tôi lại thấy tò mò đấy. Cái vị giám đốc của ban quản lý cường thịnh này rốt cuộc là ai nhỉ? Mà lại có bản lĩnh lớn đến thế, mời được cả sinh viên đại học về làm bảo vệ khu đô thị. MC băng băng lúc này cũng bị tình huống này làm cho trở tay không kịp, nhưng rất nhanh cô đã phản ứng lại được. Các bạn khán giả, bây giờ chúng ta hãy đi tìm hiểu xem những lời đại thẩm vừa nói là thật hay là giả. Chúng ta cũng nhân tiện đi mở mang tầm mắt một chút, xem ban quản lý cường thịnh này rốt cuộc là một công ty quản lý như thế nào mà lại chiêu mộ được sinh viên tốt nghiệp trường danh tiếng về làm bảo vệ. Cảnh tượng này đã khơi dậy sự tò mò của tất cả mọi người. MC băng băng liền dẫn theo nhân viên của tổ chương trình tiến về phía cổng khu đô thị một lần nữa. Những bạn hay bị nợ lương đều biết chuyện này thuộc về thẩm quyền của Cục Lao động. Vậy mà cô gái này đòi lương thất bại lại đến tìm tôi đến một giám đốc ban quản lý, chỉ vì cô ấy mỗi quý đều đóng 8.000 tệ phí quản lý. Ngay lúc này đây, tổ chương trình đến khu đô thị để điều tra ngầm đang phỏng vấn bảo vệ của tôi. Anh bạn nhỏ, tôi nghe đại thẩm vừa rồi nói cậu là sinh viên tốt nghiệp trường danh tiếng. Đúng vậy, tôi tốt nghiệp Vũ Đại. Lời bảo vệ vừa dứt, cư dân mạng trong phòng live stream lập tức không giữ được bình tĩnh. Đại học Vũ Hà Na, đúng là trường danh tiếng rồi. Sinh viên ra từ ngôi trường đó đều là những học bá hàng thật giá thật. Cũng chưa chắc đâu, dù là trường danh tiếng thì bên trong vẫn có kẻ này kẻ nọ thôi. Tôi đoán tên này chỉ là học vẹt để lấy cái bằng tốt nghiệp thôi. Nếu không tuổi đời còn trẻ thế này, sao có thể đến đây làm bảo vệ được? Nếu cậu đã tốt nghiệp Vũ Đại, sao không đi tìm một công việc nào đó uy tín hơn một chút? Lời này của cô có ý gì? Tôi bây giờ trông không uy tín à? Cô đang live stream đúng không? Tôi muốn hỏi các bạn cư dân mạng trước màn hình, lương một tháng của mọi người là bao nhiêu? Lương cơ bản của tôi hiện giờ là hơn 8.000 tệ, còn chưa tính các khoản phúc lợi đãi ngộ khác đâu. Lúc này cậu bảo vệ đầy vẻ tự hào nói, mà phòng live stream của tổ chương trình thì lại nổ tung. Tôi vừa nghe thấy cái gì vậy? Làm bảo vệ ở cái khu này mà lương hơn 8.000 tệ á? Mẹ kiếp, lại còn nhắc tới cả phúc lợi nữa chứ. Cô đang đùa tôi à? Tôi làm việc ở công ty 18 tiếng mỗi ngày, lương mới chỉ có hơn 7.000 tệ thôi. Cậu làm bảo vệ mà lương tận hơn 8.000 tệ á? Có khả năng không anh bạn? Lời cậu nói độ tin cậy không cao lắm đâu. Tin hay không tùy cô, tôi không biết thế nào là vi tín. Tôi chỉ biết khi tôi không có cơm ăn, cô sẽ chẳng thấy đói đâu. Lão tử không trộm không cướp, cô quản tôi làm công việc gì làm gì, kiếm được tiền chẳng phải là tốt rồi sao? Câu này khiến MC băng băng cứng họng hồi lâu, không thốt nên lời. Cư dân mạng trong phòng live stream cũng lập tức sụp đổ, cảm thấy lời cậu bảo vệ nói qua có lý luôn. Đột nhiên cảm thấy bản thân bị tổn thương sâu sắc. Đúng vậy, chúng ta học đại học danh tiếng, sau khi tốt nghiệp chẳng phải cũng vì tiền sao? Nếu làm bảo vệ mà kiếm được nhiều tiền thì tại sao tôi còn phải vào công ty làm trâu làm ngựa? Nói thật, trước đây tôi cũng từng vào công ty lớn rồi, dậy sớm hơn gà, làm nhiều hơn bò, ăn tệ hơn heo, triệu chứng mất ngủ hành hạ như thế cũng đều do tôi giáng mà ra cả đấy. Nếu không phải gặp được Tần ca, giám đốc ban quản lý chúng tôi. Thôi tôi không muốn nói nhảm với các người nữa. Muốn phỏng vấn thì đi chỗ khác mà phỏng vấn, đừng có làm phiền tôi leo răng. Mà nói chứ,
Bây giờ làm bảo vệ mà nóng tính thế à? Cậu đúng là đã làm công việc bảo vệ với cái phong thái của một ông tổng giám đốc rồi đấy. Còn nữa, vừa rồi cậu ta nhắc tới giám đốc quản lý lại im bặt luôn. Nhìn cái điệu bộ kiêu ngạo hơn cả bố tôi của cậu ta kìa. Có vẻ như giám đốc công ty quản lý này gắt lắm đây. Khu đô thị này đúng là có chút chuyện rồi. Băng Băng à, đừng nói gì nữa. Phải đào hết mọi nội mạc của khu này ra. Cư dân mạng trong phòng livestream, ai nấy đều hào hứng hơn hẳn. MC Băng Băng lúc này cũng rất tò mò. Giám đốc quản lý này rốt cuộc là nhân vật như thế nào? Chúng tôi có thể vào trong khu đô thị tham quan một chút không? Khách bên ngoài cần phải đăng ký. Các người muốn vào thì quét mã trước đi. Bây giờ chúng tôi có thể vào được chưa? Vào đi, đừng có chạy lung tung đấy. Tổ chương trình vừa đi vào trong khu, vừa tương tác với cư dân mạng trong phòng livestream. Các bạn khán giả thân mến, bây giờ chúng ta đã vào bên trong khu đô thị Hoa Đông rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tham quan xung quanh một chút, để xem dưới sự quản lý của ban quản lý Cường Thịnh, khu đô thị Hoa Đông này sẽ trở nên như thế nào. Trong lúc tổ chương trình đang đi dạo cưỡi ngựa xem hoa, thì phía trước có một cô gái đang gọi điện thoại. Âm lượng nói chuyện rất lớn, lại là tháng sau à? Câu này ông đã nói bao nhiêu lần rồi? Đã hơn nửa năm trời rồi đấy. Nếu ông còn không trả lương cho tôi, thì ngay cả phí quản lý tôi cũng không đóng nổi nữa đâu. Tôi không cần biết, tháng này ông nhất định phải phát lương cho tôi. Ông thật là chưa đợi cô gái nói xong, đầu dây bên kia đã trực tiếp cúp máy. Cảnh tượng này lọt thẳng vào ống kính livestream của tổ chương trình. Thôi phải nói, chắc chắn là công ty nào đó đang nợ lương rồi. Những người làm thuê tội nghiệp như chúng ta, hàng ngày làm trâu làm ngựa, vậy mà còn bị xếp nợ lương nữa chứ. Quan trọng là mẹ kiếp, còn không được quyền lên tiếng nữa cơ. Trước đây tôi làm việc ở công ty kia kìa, nợ lương của tôi suốt 1 năm trời, tôi phải mất 3 năm mới lấy lại được tiền đấy. Cô gái này thân đơn thế cô, gần như là vô vọng rồi. Trong lúc cư dân mạng đang bàn tán xôn xao, cô gái bực dọc lẩm bẩm, lẽ nào là do các người ép tôi? Tôi sẽ đi tìm tần giám đốc ban quản lý ngay bây giờ. Cảnh tượng này khiến MC Băng Băng vô cùng thắc mắc. Sếp bác ý nợ lương thì nên đến cục lao động mới đúng chứ. Đi tìm giám đốc ban quản lý khu này làm cái gì? Cư dân mạng cũng thấy rất lạ lùng. Cô gái này chắc là bị tức đến phát lú luôn rồi nhỉ. Bị nợ lương mà lại đi tìm giám đốc quản lý. Chuyện này có hợp lý không vậy? Băng Băng là chúng ta mau bám theo xem thử đi. Anh em mau chuẩn bị sẵn ghế và hướng dương đi nhé. Tiếp theo đây chúng ta sẽ được hóng biến cực căng đấy. Dưới yêu cầu khẩn thiết của cư dân mạng, MC dẫn theo nhân viên nhanh chóng bám theo. Rất nhanh đã đến trước cửa văn phòng quản lý. Tần giám đốc, anh ở đây thì tốt quá rồi. Tôi đang định tìm anh ơ. Sao thế Tiểu Lan, tần giám đốc à? Sếp cũ của tôi nợ tôi nửa năm tiền lương, vốn dĩ tôi định dùng để đóng phí quản lý, nhưng lão sếp đó cứ khất lần hết ngày này qua ngày khác. Tôi thấy bọn họ căn bản là không muốn trả rồi. Tần giám đốc à, anh xem có thể giúp tôi đòi lại số tiền này không? Không thành vấn đề. Tiểu Lan à, chuyện như thế này cô nên nói với tôi sớm hơn chứ. Phí quản lý của cô đã nợ hơn nửa năm rồi đấy. Tôi cũng không ngờ là bọn họ lại nợ lâu đến như thế. Lão sếp công ty đó trông cũng chẳng giống loại người ác ý nợ lương chút nào cả. Đúng là biết người biết mặt không biết lòng. Cô nói câu này rất đúng, đặc biệt là lũ tư bản này. Cô cứ yên tâm, chuyện này cứ giao cho tôi. Trong vòng 1 ngày, tôi đảm bảo sẽ đòi lại lương cho cô. Nhưng mà sếp cô nợ bao nhiêu tiền vậy? Có đủ để đóng phí quản lý không đây? Tiền lương cộng với hoa hồng kinh doanh tổng cộng là 8 vạn. Vãi, 8 vạn á? Sao cô không đợi tôi hẹo rồi mới nói cho tôi biết luôn đi? Được rồi, cái khoản nợ này tôi sẽ đòi về cho cô, nhưng cô nhất định phải đóng phí quản lý đúng hạn cho lão tử nghe chưa? Tần giám đốc anh xem tôi đã bao giờ trốn đóng phí quản lý của các anh đâu chứ. Chỉ cần tôi nhận được tiền, tôi sẽ đóng luôn phí quản lý của cả quý sau nữa. Thế còn nghe được, cô gửi địa chỉ công ty cho tôi đi, tôi sẽ dẫn người qua đó ngay bây giờ. Sau khi nhận được địa chỉ, Tần Thiên liền lấy điện thoại ra. Lão Trần, làm việc thôi, mau dẫn mấy người theo tôi ra ngoài một chuyến. Có một lão sếp thất đức dám nợ lương của cư dân khu mình. Tôi đợi anh ở cổng khu đô thị. Nói xong Tần Thiên đi thẳng ra phía cổng khu đô thị. Lúc này vừa vặn nhìn thấy nhóm Băng Băng. Các người làm cái gì đấy? Chúng tôi đến đây để quay phim lấy cảnh thôi. Môi trường khu tôi đúng là rất tốt, nhưng nếu các người muốn vào đây quay phim lấy cảnh thì phải đóng phí đây nhé. Cái gì? Chúng tôi chỉ vào quay phim một chút thôi mà. Đâu đến mức phải đóng phí chứ. Rất đến mức đấy luôn. Cái phí quay phim này nhất định phải đóng, không dưới 300 tệ thì không xong đâu. Phí quay phim bao nhiêu cơ? 300 tệ á? Sao anh không đi cướp luôn đi? Cư dân mạng trong phòng livestream lúc này cũng không kìm được mà cảm thán. Người anh em à, tư tưởng của cậu có chút khó coi rồi đấy. Chỉ là vào quay phim một chút thôi mà, mở miệng ra là đòi thu tận 300 tệ. Vãi thật. Vé vào cửa mấy danh lam thắng cảnh cũng chỉ có hơn 100 tệ thôi. Cái khu này của cậu rát vàng chắc. Đối với sự chỉ trích của MC, Tần Thiên chẳng thèm để tâm chút nào, trái lại còn đầy vẻ hiển nhiên. Cái gì mà bảo tôi sao không đi cướp luôn đi? Chẳng phải tôi đang cướp đây sao? Tôi nói cho các người biết, khu này do ban quản lý Cường Thịnh chúng tôi cai quản. Muốn vào đây quay phim hay làm việc thì bắt buộc phải được ban quản lý gật đầu cái đã.
300 tệ này hoặc là các người nộp ngay lập tức, hoặc là lập tức cút ra ngoài cho tôi. Anh ư? Ngón tay MC tức đến mức run bần bật. Đây chính là tác phong của ban quản lý cường thịnh các người sao? Hành vi thu phí bừa bãi như thế này mà các người còn hùng hồn như vậy được à? Anh lấy đâu ra lý lẽ và sự tự tin đó vậy? Tôi lời nói nhảm với cô. Lát nữa tôi còn có việc bận. Dù sao thì lời tôi cũng đã đặt ở đây rồi. 300 tệ này cô hoặc là đưa, hoặc là mau biến đi cho khuất mất. Chuyện này tôi sẽ dặn lại cho mấy cậu bảo vệ khác. Để lại câu này, Tần Thiên liền tiến về phía cổng khu đô thị. Chuyện này khiến Băng Băng tức đến nghiến răng nghiến lợi. Thật là quá đáng mà. Tôi thực sự không ngờ là trên đời này lại có cái loại công ty quản lý như thế này cơ đấy. Lúc này cư dân mạng trong phòng live stream bắt đầu hùa vào. Băng Băng à, không cần nói nhiều đâu. Tên đó hống hách như vậy, chúng ta phải bóc phốt hắn ngay lập tức. Đúng thế. Dù sao chúng ta cũng đang live stream mà. Cứ để cho tất cả mọi người được thấy bộ mặt xấu xa của cái ban quản lý cường thịnh này. MC bám theo hắn đi. Vừa rồi chúng ta vừa nghe thấy hắn bảo sẽ đi đòi lương cho cô Mỹ nữ kia đấy. Thấy phản ứng của cư dân mạng trong phòng live stream gay gắt như thế, sự tự tin của MC Băng Băng đột nhiên cũng trở nên dồi dào hơn hẳn. Cảm ơn sự ủng hộ của các bạn khán giả. Tiếp theo đây hãy cùng theo chân ống kính của tổ chương trình để xem hắn đòi lại lương như thế nào nhé. Nói xong MC liền dẫn theo thợ quay phim đuổi theo hướng cổng khu đô thị. Những bạn hay làm giám đốc quản lý đều biết, công việc chính hàng ngày là giải quyết sự cố thang máy. Còn tôi đến một giám đốc quản lý lại phải đi đòi lương giúp cho cư dân. Ngay lúc nãy, tổ chương trình đã lén lút bám theo tôi ra tới cổng khu đô thị. Tần giám đốc, lần này công ty bị đòi lương là công ty nào vậy? Trên đường đi tôi đã gửi cho anh rồi. Anh xem đi. Khi lão Trần nhìn thấy địa chỉ, lập tức nhíu mày. Công ty Trung Phúc à? Lúc trước đã từng xảy ra chuyện tương tự rồi, nhưng chẳng có mấy ai lấy được tiền cả. Kể ra từ trước đến nay đều hành sự theo phong cách đó sao? Thế thì càng không còn gì để nói nữa. Trước ngày hôm nay, chúng ta nhất định phải lấy được tiền về. Lúc này cư dân mạng trong phòng live stream đầy vẻ mờ mịt. Mà nói này, giám đốc ban quản lý quản chuyện từ bao giờ mà vui thế nhỉ? Thang máy khu nhà tôi hỏng cả thế kỷ rồi, vẫn còn chưa sửa xong kìa. Chuyện này đúng là nằm ngoài dữ liệu của tôi rồi đấy. Giám đốc quản lý khu đô thị đi đòi lương hộ cư dân á? MC ơi, bọn họ xuất phát rồi kìa. Mau đuổi theo đi. Tôi cũng muốn xem hắn đòi kiểu gì cho được. 20 phút sau, Tần Thiên đã đến trước cửa công ty Trung Phúc. Lão Trần, thứ tôi bảo anh chuẩn bị đã chuẩn bị xong chưa? Cứ yên tâm, đều là dân trong nghề cả rồi. Thứ này tôi đã chuẩn bị từ sớm rồi. Trong lúc nói chuyện, Lão Trần lấy ra một cái loa. Xin chú ý, lùi xe, đừng có đùa nữa, ghi âm cho tôi một đoạn. Tranh thủ lúc cao điểm sáng người qua kẻ lại đông đúc, để xem tôi có làm lão ta nhục đến chết không nhé. Âu Dương lão bản Trần Phúc Lai, nợ lương không trả lại tiền mồ hôi nước mắt cho tôi. Âu Dương lão bản Trần Phúc Lai, nợ lương không trả lại tiền mồ hôi nước mắt cho tôi. Hành động này ngay lập tức thu hút sự chú ý của những người xung quanh. Bảo vệ thấy vậy liền tung một cước đá văng cái loa dưới đất. Mất loa rồi, để xem anh gọi kiểu gì nữa. Anh bạn nhỏ ơi, anh nghĩ tôi lặn lội đường xá xa xôi đến đây mà lại không chuẩn bị phương án dự phòng sao? Anh quay lại nhìn xem. Anh he, anh bạn nhỏ này hỗn nặng rồi. Nhìn đằng sau kìa. Cậu ngẩng đầu nhìn lên trên xem. Á, khi nhìn thấy cảnh tượng này, lúc này cư dân mạng trong phòng live stream đều sôi sục cả rồi. Tiếc quá, cái loa kia bị đá bay mất rồi. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, từng đó cái loa thì tốn bao nhiêu tiền nhỉ? Nhìn cái đồ không có tiền đồ như cậu kia, điểm chú ý của cậu không thể đừng lệch lạc như vậy được không? Cái trực thăng to đùng thế kia mà cậu không thấy à? Vây, cái anh Tần giám đốc này hệ có việc là ra tay thật luôn kìa. Lúc này từ trong đám đông có một người đàn ông trung niên bước ra. Cậu thanh niên à, chúng ta có chuyện gì thì cứ từ từ nói. Đến văn phòng của tôi đi, chúng ta ngồi xuống thong thả bàn bạc. Ông chính là người của công ty Trung Phúc đúng không? Đúng, tại hạ thấp kém, thật khó mà mời được cậu. Hôm nay nếu không điều trực thăng tới thì chắc cũng chẳng lôi được ông ra. Cậu em nhỏ đừng nóng này. Có chuyện gì thì ngồi xuống từ từ nói. Lão tử không có thời gian nói nhảm với ông. Mau chóng thanh toán tiền lương còn nợ của Chu Tiểu Lan đi. Cậu không có bằng không có chứng thì đừng nói bừa, làm ảnh hưởng đến danh tiếng công ty tôi. Lão Trần, gọi điện về nói là số lượng trực thăng không đủ. Cậu em à, tôi đâu có bảo là không đưa đâu. Chỉ là thủ tục bên tài vụ vẫn chưa làm xong thôi. Tiền nong thì đơn giản thôi mà. Ông gọi kế toán xuống đây, tôi cho máy bay chở người đó đi làm thủ tục. Tôi trả lại được chứ gì, chẳng phải chỉ có 80.000 tệ thôi sao? Bây giờ tôi bảo tài vụ chuyển khoản qua ngay. Trong phòng live stream của tổ chương trình, cư dân mạng ai nấy đều đang vỗ tay tán thưởng. Ôi, anh giám đốc này làm việc có hơi thô bạo chút, nhưng mà hiệu quả cao thật đấy. Hôm nay tôi đúng là được mở mang tầm mắt rồi. Không ngờ tới, anh ta lại dùng cách này để giải quyết vấn đề. Lúc này Chu Tiểu Lan gọi điện tới cho Tần Thiên. Tần giám đốc, lương của tôi đã vào tài khoản rồi. Vậy thì tốt, bây giờ tôi quay về đây. Cô mau chóng nộp phí quản lý cho lão tử đi. Cúp điện thoại xong, Tần Thiên lập tức lái xe quay về. Tổ chương trình thấy vậy cũng lập tức bám theo. Vừa tới cổng khu đô thị đã bị bảo vệ chặn lại. Tần giám đốc đã dặn dò rồi, các người muốn vào trong quay phim thì cần nộp 300 tệ. Cảnh tượng đòi lương vừa rồi khiến Băng Băng này sinh hứng thú nồng nhiệt với Tần Thiên. Thế là cô ấy sảng khoái nộp tiền luôn, dẫn theo thợ quay phim đi thẳng tới văn phòng ban quản lý. Tần giám đốc, anh về rồi à? Ở đây tôi có 2 cây thuốc lá, anh cầm lấy mà hút nhé. Không cần khách sáo vậy đâu, nộp phí quản lý trước đã.
Không thành vấn đề, tôi nộp trước phí quản lý của cả năm nay luôn. Tổng cộng là 32,0 tệ. Được rồi giám đốc, anh đếm đi. Ở đây tặng quà mà lộ liễu thế này luôn hả? Có gì lạ đâu chứ. Không có anh giám đốc quản lý này, tiền của cô gái kia cũng chẳng lấy về được. Được rồi giám đốc, anh đã giúp tôi việc lớn thế này. Hay là tối nay qua nhà tôi ăn cơm đi. Ăn xong nếu anh muốn ngồi lại thêm một lát cũng được. Vậy trưởng, câu nói này nghe đầy mùi làm ăn nha. Thả cô gái đó ra. Để tôi đến cho, để lần sau đi. Tối nay tôi còn có việc. Được rồi, vậy không có việc gì thì tôi đi trước đây. Nếu anh suy nghĩ kỹ rồi thì cứ tới bất cứ lúc nào nhé. Tiện thể giúp tôi sửa cái vòi nước luôn. Sau khi Chu Tiểu Lan rời đi, Tần Thiên lập tức gọi điện cho kế toán Tiểu Mẫn. Phí quản lý phòng 206 tòa 3 đã nộp chưa? Vẫn chưa à? Phí quản lý của anh ta đã nợ 3 tháng rồi. Lúc này Tần Thiên mở giao diện hệ thống ra. Phí quản lý quý này đã thu được 80%. Điểm tích lũy hệ thống là 2,5, nhưng thứ tôi muốn đổi thì chỉ có ngần này. Điểm tích lũy vẫn còn thiếu xa lắm. Tiểu Mẫn, phí quản lý của 206 để tôi đích thân đi thu. Những chủ nhà khác cô phụ trách đi. Cúp điện thoại xong, Tần Thiên đi thẳng về phía tòa số 3. Lúc này, các cư dân mạng trong phòng live stream đều đang rất tò mò. MC mau đuổi theo đi, xem anh ta đi đòi phí quản lý như thế nào. Phí quản lý này của anh ta chắc chắn là không đòi được rồi. Khẩu ra là bắt đầu từ 8,0 tệ. Người bình thường ai mà nộp nổi cái phí quản lý kiểu này chứ. Chúng ta cứ thong thả xem kịch thôi nào. Nghe nói, việc anh ta vừa giúp chủ nhà đòi lương đúng là hà lòng hà dạ. Nhưng việc chính anh ta đi đòi phí quản lý thì tôi không đánh giá cao đâu. Một quý nộp 8,0 tệ phí quản lý. Thôi anh cho tôi bay màu luôn cho rồi. Băng Băng nhìn những dòng bình luận trong phòng live stream, lập tức thấy hứng thú hẳn lên. Chúng ta đuổi theo thôi, xem anh ta thu phí quản lý như thế nào. Băng Băng váy gọi thợ quay phim, nhanh chóng bám sát bước chân của Tần Thiên. Người đàn ông rõ ràng trong tay cầm 7 triệu tệ, nhưng đến 8,0 tệ phí quản lý cũng không nộp nổi. Thế là tôi quyết định đích thân tới cửa đòi nợ. Vừa lúc nãy, tổ chương trình theo tôi tới dưới chân tòa nhà số 3. Các người đi theo tôi làm gì? Gì mà làm gì chứ? Tiền tôi đã nộp rồi, thì bây giờ tôi có thể tùy ý quay phim. Tiền tôi thu là để cho các người vào khu đô thị quay thoải mái, nhưng chưa từng nói là có thể quay tôi. Hôm nay tôi cứ nhất định phải quay anh đấy. Sao nào? Anh có chuyện gì mà không thể cho người ta quay à? Chẳng lẽ trong lòng anh có quỷ sao? Có quỷ hay không thì chưa nói, quan trọng là tôi cứ thấy bị cô quay phim tùy tiện như vậy. Vẻ đẹp trai của tôi chẳng phải là thiệt thòi lắm sao? Vậy anh muốn thế nào? Thêm tiền đi. Lúc này cư dân mạng trong phòng live stream bắt đầu hùa vào. MC ơi, thêm tiền đi, thêm tiền đi. 300 tệ cũng đã nộp rồi, chúng ta không thiếu chút tiền lẻ này đâu. Vậy anh muốn bao nhiêu tiền? 1,0 tệ, tôi có thể chấp nhận để các người quay phim và phỏng vấn trong một ngày. Sao anh không đi cướp luôn đi hả Mỹ Nam? Cô nói sai rồi, cái này còn nhanh giàu hơn đi cướp đấy chứ. Muốn quay thì mau trả tiền đi, nếu không tôi gọi bảo vệ đuổi các người ra ngoài bây giờ. Dù trong lòng có 100.000 lần không muốn, nhưng Băng Băng vẫn nghiến răng nghiến lợi nộp tiền. Chỉ cần nộp tiền thì chuyện gì cũng dễ nói. Đi theo tôi, chẳng phải các người muốn biết tôi thu phí quản lý như thế nào sao? Nói xong Tần Thiên đi thẳng về phía tòa số 3. Tổ chương trình bám sát phía sau. Rất nhanh đã tới nhà hộ 206. Chào anh, tôi là Tần Thiên, giám đốc quản lý khu này. Phí quản lý của nhà anh đã nợ 3 tháng rồi. Phiền anh hôm nay thanh toán phí cho xong nhé. Ơi, cái kịch bản này có gì đó sai sai thì phải. Cái này hình như so với kịch bản đòi lương trước đó hoàn toàn khác hẳn. Đáng lẽ phải vừa vào là tung chiêu ngay, đủ cho ép đối phương thỏa hiệp chứ. Sao tôi có cảm giác anh ta cứ như đang sang chơi nhà hàng xóm vậy. Đúng là so với dáng vẻ đòi lương lúc trước như hai người khác nhau. Tôi cứ tưởng anh ta sẽ tới đây gây chuyện, không ngờ lại dễ nói chuyện như vậy. Lúc này Tiêu Lôi chú ý tới hai người bên tổ chương trình. Họ là người của tổ chương trình, nói là muốn ghi lại chút về cuộc sống thường ngày của giám đốc quản lý ưu tú. Đúng không cô MC? Thật là không biết xấu hổ mà. Lúc này có hai người già từ trong phòng bước ra, bên cạnh còn dắt theo một cậu bé. Đại mama, đây là giám đốc quản lý. Mời Tần giám đốc vào, mau mời ngồi. Tiêu Lôi, mau đi pha trà cho Tần giám đốc đi. Bà cụ khách sáo quá rồi. Mục đích tôi tới đây hôm nay chính là để mọi người nộp đủ phí quản lý. Trong khu đô thị chúng tôi cũng có quy định, phí quản lý là tuyệt đối không được nợ. Mọi người là cư dân mới chuyển tới, những điều này tôi buộc phải nói rõ với mọi người. Vẻ mặt Tần Thiên không thay đổi nhiều, trong giọng nói mang theo một chút lạnh lùng. Tần giám đốc, những điều anh nói chúng tôi đều biết. Chúng tôi cũng biết quy tắc của khu Hòa Đông này. Hiện giờ chúng tôi cũng đang cố hết sức tìm cách rồi. Anh yên tâm, tôi đảm bảo trong vòng 1 tháng nữa sẽ gom đủ 8,0 tệ phí quản lý này. Tần giám đốc, anh cho tôi thêm chút thời gian được không? Nhìn bộ dạng hèn mọn này của Tiêu Lôi, Tần Thiên không khỏi nghi hoặc hỏi. Anh là một người đàn ông lớn sắp 50 tuổi rồi, chẳng lẽ đến 8,0 tệ này cũng không lấy ra nổi sao? Tôi thấy anh là đang muốn cố tình nợ phí quản lý của chúng tôi. Tuyệt đối không có đâu. Tần giám đốc, anh hiểu lầm rồi. Chúng tôi thực sự không có ý định cố tình nợ phí quản lý. Thật sự là trong tay chúng tôi hiện giờ hơi kẹt. Trên người tôi bây giờ cũng chỉ có đúng 1,0 tệ thôi. Số còn lại tôi sẽ nghĩ cách sau. Tần giám đốc, con trai tôi, nó bây giờ thực sự là không có tiền. Cậu hãy cho chúng tôi thêm chút thời gian đi. Chúng tôi sẽ cố gắng gom góp cho bằng được. Lúc này, cư dân mạng trong phòng live stream bắt đầu bàn tán xôn xao.
Để trốn phí quản lý mà có nhiều chiêu trò vậy sao? Phải đấy, chiêu này đúng là không tệ nha. Cái màn giả nghèo giả khổ này diễn đạt thật sự đấy. Nếu Tần Thiên nhận 1 phẩy không tệ phí quản lý này, thì có phải có nghĩa là phí quản lý đã được giảm xuống không? Nếu anh ta là một cậu thanh niên mới đôi mươi, thì tôi còn tin. Nhưng một ông chủ 50 tuổi bảo 8 phẩy không tệ cũng không có, đánh chết tôi cũng không tin. Mọi người đừng có giở trò này với tôi nữa. Phí quản lý trong khu Hoa Đông của chúng tôi quy định là mỗi quý 8 phẩy không tệ, một xu cũng không được thiếu. Nếu mọi người không nộp nổi phí quản lý này, có thể chọn chuyển ra ngoài, hoặc là chọn không hưởng dịch vụ quản lý của chúng tôi. Tần Thiên còn chưa nói dứt câu, Tiêu Lôi đã đột nhiên bộp một tiếng quỳ xuống đất. Tần giám đốc, coi như tôi cầu xin anh, cho chúng tôi thêm 1 tháng nữa thôi, chắc chắn sẽ không đủ 8 phẩy không tệ này. Cầu xin anh đấy, đừng đuổi chúng tôi đi. Lúc này Tần Thiên nhìn thấy cảnh đó cũng có chút không đành lòng. Đường đường là nam nhi đại trượng phu lại đột nhiên quỳ xuống, thì chắc chắn không phải là đang diễn kịch rồi. Chắc hẳn là đã gặp phải khó khăn gì đó. Anh đừng có làm loạn gì cả, đứng lên trước rồi nói sau. Tiêu Lôi chậm rãi từ dưới đất đứng dậy. Khoảnh khắc đứng dậy, cơ thể anh ta có chút lảo đảo. Tiêu tiên sinh, tình trạng cơ thể anh là sao thế này? Có phải là bị bệnh gì không? Tôi cũng ước gì bản thân mình bị bệnh gì đó, nhưng tôi căn bản là không có bệnh. Vậy cơ thể anh thế kia là sao? Cơ thể tôi có chút suy nhược, là vì tôi đi hiến xì dâu nhiều quá rồi. Mấy ngày trước tôi liên tục đi hiến xì dâu 3 lần. Nếu tôi cứ hiến tiếp như vậy, thì chắc chắn tôi sẽ mất xì dâu quá nhiều mà đăng xuất thôi. Tôi cũng muốn đăng xuất cho rồi, nhưng con cái tôi còn nhỏ như vậy, còn có cha mẹ tôi nữa, hiện giờ đã ở cái tuổi này rồi. Nếu tôi đi rồi thì họ phải làm sao đây? Nói đoạn, Tiêu Lôi bật khóc nức nở trước ống kính của tổ chương trình. Nhìn cảnh này, Tần Thiên rơi vào im lặng, khóc đến mức không còn ra hình người trước ống kính. Điều đó chứng tỏ anh ta đã sớm không còn màng đến gì nữa rồi. Có thể tưởng tượng được vấn đề anh ta gặp phải nghiêm trọng đến mức nào. Xem ra chuyện này không đơn giản như vậy. Tiêu tiên sinh, anh có thể nói cho tôi biết tình trạng hiện giờ của anh được không? Nói rõ chuyện của anh cho tôi nghe, để xem tôi có chỗ nào giúp được cho anh không. Nghe thấy vậy, Tiêu Lôi liền kể lể ngọn ngành tình cảnh của mình. Bản thân tôi có một công ty, quy mô không lớn, nhưng tài sản 10 triệu tệ thì chắc chắn là có. Nhưng chỉ mới mấy tháng trước, công ty xuất hiện khủng hoảng kinh tế. Tôi đã trực tiếp thực hiện một khoản vay lãi cao trên mạng, cuối cùng cũng vượt qua được cuộc khủng hoảng lần này. Vốn tưởng rằng đợi sau khi công ty hồi sinh rồi thì khoản vay này có thể quay đầu trả lại được, nhưng ai mà ngờ khoản vay trên mạng này chính là một cái hố. Rõ ràng lấy công ty và tài sản ra thế chấp vay 7 triệu tệ. Ai mà ngờ chỉ trong ngắn ngủi 3 tháng đã xuất hiện tình trạng lãi mẹ đẻ lãi con. Thế nên đến cuối cùng công ty mất trắng, nhà ở cũng bị đám người vay nặng lãi đen này thu hồi. Tôi biết ban quản lý khu Hoa Đông các anh rất lợi hại. Căn nhà này là do một người bạn rất thân của tôi chuyển sang tên của tôi. Họ bảo tôi tới đây lánh mặt một thời gian. Xin giám đốc hãy thư thả cho tôi thêm chút thời gian. Khoản phí quản lý này tôi đảm bảo sẽ nộp đủ cho anh. Nghe xong biến cố thê thảm của Tiêu Lôi như vậy, Tần Thiên vẫn không hề lay chuyển. Phí quản lý không được nợ, đây là vấn đề nguyên tắc. Lúc này cư dân mạng trong phòng live search nổ tung. Vãi trưởng, cái kiểu nói năng gì vậy trời? Sao mà chẳng có chút tình người nào thế này? Người ta đã không còn nơi nương tựa rồi, anh không thể chấm trước một chút được sao? Đúng là ban quản lý đen, chỉ có đen thôi, trong mắt chỉ có tiền, đâu có quản tới sự sống hèo của các người. Tần giám đốc, tình cảnh của người ta hiện giờ đã thảm lắm rồi, anh không thể chấm trước một chút, gia hạn cho người ta một thời gian sao? Đợi người ta vượt qua cơn khủng hoảng này rồi tính sau. Các người tưởng tôi là người làm từ thiện à? Tần giám đốc, tôi thực sự là không còn cách nào khác rồi. Tôi thề tôi nhất định sẽ dùng tốc độ nhanh nhất gom đủ phí quản lý đưa cho anh. Cầu xin anh đừng đuổi chúng tôi đi. Cậu thanh niên à, không phải chúng tôi không muốn, mà là hiện giờ chúng tôi thực sự không lấy ra nổi nhiều tiền thế này. Đám người đó đều là súc vật cả. Để lấy được tiền thì chuyện gì chúng cũng làm ra được. Tiền dưỡng già của tôi và bố nó đều đã mang ra hết rồi, nhưng cũng không lấp nổi cái hố sâu này. Chúng tôi bây giờ đã lâm vào đường cùng rồi. Lúc này bà cụ đứng bên cạnh vừa nói vừa bắt đầu nghẹn ngào. Ngay sau đó đứa trẻ kia cũng bắt đầu khóc òa lên. Được rồi, mọi người đừng vội vàng làm loạn nữa. Nghe Tần Thiên nói vậy, Tiêu Lôi lập tức sốc lại tinh thần. Tần giám đốc, ý của anh là anh đừng có nhìn tôi bằng cái ánh mắt đó. Tôi chưa bao giờ nói là sẽ miễn phí quản lý cho anh cả, nhưng anh cũng không cần phải ủ rũ như vậy. Chuyện này đơn giản thôi, tôi dạy anh một cách. Cách gì cơ? Những người bạn thường xuyên nộp phí quản lý đều biết, một năm tính ra cũng chỉ có vài trăm tệ, mà tôi lại yêu cầu chủ nhà nộp 8 phẩy không tệ phí quản lý cho một quý. Chỉ vì tôi đã liên kết với hệ thống siêu cấp quản lý khu đô thị, chỉ cần thu được phí quản lý là có thể nhận được điểm hệ thống, đổi được bất cứ thứ gì mình muốn trong cửa hàng hệ thống. Vừa lúc nãy, tôi đích thân tới dục nộp phí quản lý của hộ 206. Anh nói cho tôi biết trước, anh dùng nền tảng vay tiền mạng nào? Lãi suất của bọn chúng cao bao nhiêu? Cảnh tượng này khiến cho rất nhiều cư dân mạng thấy thắc mắc. Đây là muốn giúp anh ta giải quyết cái nền tảng vay nặng lãi đen đó sao? Vậy là đúng rồi đấy. Giúp người ta cho tử tế vào, xem người ta tội nghiệp chưa kìa.
Đúng thế, và lại tôi thấy anh Tần giám đốc này cũng không giống hạng người đó đâu. Tôi thấy anh ta cũng từ bi hiền hậu lắm. Chắc hẳn phải là một người rất dễ nói chuyện mới đúng. Tôi nghe nói những người làm nghề quản lý khu đô thị thân thế bối cảnh đều không hề đơn giản đâu. Biết đâu cái anh Tần giám đốc này thực sự có thể giúp họ giải quyết vấn đề đấy. Tần giám đốc, nền tảng của bọn chúng tên là siêu cấp đại. Lãi suất của chúng là 51%. Cái này nhìn một cái là biết ngay, không phải là một công ty cho vay đàng hoàng rồi. Anh nên đi kiểm tra cho kỹ đi. Lãi suất vượt quá 36% thì đều là khoản vay bất hợp pháp cả đấy. Tôi nói này, anh dù sao cũng từng là một ông chủ mở công ty, chẳng lẽ đến chút chuyện này cũng không biết sao? Tiêu Lôi có chút bất lực nở nụ cười chua chát. Tần giám đốc, lúc đó chuỗi vốn của công ty tôi bị đứt gãy. Tôi cũng có đi tìm ngân hàng để vay vốn, nhưng quy trình xét duyệt của ngân hàng hơi lâu. Mà công ty tôi thì lại đang cần cấp khoản vốn này để vượt qua khủng hoảng, thế nên chỉ có thể tìm đến vay nặng lãi đen để tạm thời ứng phó. Đợi đến khi khoản vay của ngân hàng được giải ngân rồi, tôi sẽ lấp cái hồ đó lại ở. Nhưng khi khoản vay của ngân hàng được giải ngân thì lại phát hiện ra căn bản là không trả nổi. Sao lại không trả nổi chứ? Anh vay bên phía vay nặng lãi kia nhiều lắm mà. Cũng không hẳn. Tôi vay chỗ bọn họ 5 triệu tệ, mà khoản vay của ngân hàng thì cho tôi 7 triệu tệ. Câu nói này vừa thốt ra, trong đầu Tần Thiên liền hiện ra một loạt dấu hỏi chấm. Anh đùa tôi đấy à? Trong khoảng thời gian đó cách nhau bao lâu? 1 tháng, cách nhau đúng 1 tháng. Cái lãi suất này dù có cao đến mấy thì cao đến đâu được. Sao lại có chuyện không lấp nổi cái hồ đó chứ? Anh đừng có bảo với tôi là anh vay chỗ bọn chúng 5 triệu tệ, trong vòng 1 tháng lên tới 7 triệu tệ, cả vốn lẫn lãi đều không đủ để trả nhé. Ha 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 ha. Tần giám đốc, anh đúng là đoán chuẩn rồi đấy. Sau khi khoản vay ngân hàng được giải ngân xong, vốn dĩ tôi tính mang hơn 5 triệu tệ qua đó là có thể giải quyết êm xuôi. Nhưng khi bọn chúng đưa bản hợp đồng đã ký ra, tôi mới biết mình đã ngây thơ đến mức nào. Lãi suất không phải 51% sao? Đúng vậy, nhưng lãi suất của bọn chúng không phải lãi năm, mà là lãi ngày. Vãi trưởng, đây mẹ nó đúng là vay nặng lãi rồi. Cái này cũng quá là đen rồi đấy. Tính theo khoản vay 5 triệu tệ này của anh ta, có phải có nghĩa là anh ta vay một ngày tiền lãi đã lên tới 2,5 triệu tệ không? Anh đang đùa tôi đấy à? Tần giám đốc, tôi có lừa ai cũng không lừa anh. Đám đòi nợ thuê ngày nào cũng thay đủ mọi cách để hành hạ tôi. Tôi chỉ có thể liên tục nghĩ cách bồi thường tiền cho bọn chúng. Và lại khoản vay này của bọn chúng không chỉ tính tiền gốc, mà còn kèm theo tiền phạt chậm trả cực kỳ cao. Đúng là quá đáng quá thể. Lại có cái loại công ty như vậy sao? Sao anh không đi báo chú cảnh sát đi? Tôi không dám, tôi đây trên có già rồi có trẻ. Và lại bọn chúng còn ép tôi ký một bản hợp đồng khác nữa. Bản hợp đồng đó chính là khoản vay hợp pháp. Một khi tôi báo chú cảnh sát, bọn chúng sẽ mang bản hợp đồng đó ra để nói. Đúng là quá đáng quá rồi. Cái loại vay nặng lãi đen này nhất định phải bị trừng trị nghiêm khắc. Phải tố cáo bọn chúng thôi. Vốn dĩ, tôi tưởng cái ban quản lý cường thịnh này đã đủ đen rồi, không ngờ lại còn có doanh nghiệp đen tối hơn thế nữa. Tình hình của anh tôi đã nắm rõ cụ thể rồi. Bây giờ tôi có một cách này, có thể giúp anh lập tức nộp được phí quản lý, hơn nữa cũng kiếm được chút tiền sinh hoạt phí. Chỉ xem anh có bằng lòng làm hay không thôi. Quá bằng lòng luôn ấy chứ. Tần giám đốc xin hãy nói, mang điện thoại của anh ra đây. Tải trước cái app siêu cấp đại vào điện thoại của anh đi. Đăng ký hết thông tin đi đã. Tần giám đốc, có thể nói cho tôi biết rốt cuộc là muốn làm gì không? Anh đừng có quản, nếu anh muốn ở lại đây thì cứ làm theo lời tôi nói đi. Tôi đảm bảo anh sẽ có tiền nộp phí quản lý. Bằng không thì anh tự mình nghĩ cách mà nộp phí quản lý đi. Tiêu Lôi do dự một chút, cuối cùng vẫn nghiến răng làm theo lời Tần Thiên nói. Tần giám đốc, đã đăng ký xong rồi, hạn mức là bao nhiêu à? 50,0 tệ. Hạn mức 50,0 tệ này có thể giúp anh nộp được phí quản lý, đồng thời cũng có thể giúp anh sinh sống được một thời gian. Tần giám đốc, ý của anh là bảo tôi rút sạch cái tiền vay mạng này ra hả? Nói nhảm, khó lắm nó mới cho anh hạn mức 50,0 tệ thì tất nhiên phải mau chóng rút sạch nó ra rồi. Nhanh lên đi, lát nữa nó thu lại hạn mức của anh thì anh chẳng sơ múi được gì đâu. Lúc này phòng livestream hiện lên đầy màn hình dấu hỏi chấm. Vãi trưởng, đây chính là cách giải quyết mà anh nói đấy hả? Uầy, anh ơ, anh làm thế này thì thất đức quá rồi đấy. Bảo người ta rút sạch tiền vay nặng lãi đen để nộp phí quản lý cho anh. Cái cách khó nghĩ thế này mà anh cũng nghĩ ra được luôn. Anh xui bẩy người ta như vậy thực sự có tốt không hả? Tần giám đốc, cái siêu cấp đại này là công ty vay tiền mạng ở địa phương đấy. Bọn chúng đến lúc đó chắc chắn sẽ tới tận cửa đòi nợ cho xem. Nghe vậy Tần Thiên lại nở nụ cười khinh bỉ. Dù sao cũng trả không hết, dứt khoát trực tiếp mặc kệ luôn. Có thể rút được bao nhiêu thì cứ rút hết cho tôi. Còn về chuyện đòi nợ, cái này anh không cần phải bận tâm. Trong khu đô thị có hệ thống an ninh bảo vệ rồi, chúng tôi sẽ không cho phép bất cứ kẻ đòi nợ thế nào được bước chân vào khu đô thị của mình. Tần giám đốc, những gì anh nói hình như cũng khá có lý đấy nhỉ? Có lý thì anh còn ngây ra đó làm gì nữa? Còn không mau rút sạch số tiền này ra đi. 50,0 tệ tuy không nhiều, nhưng ít nhất có thể giúp cuộc sống của anh tiếp tục, cũng có thể giúp anh nộp được phí quản lý. Lúc này Băng Băng đứng bên cạnh cuối cùng cũng không ngồi yên được nữa, mở miệng chỉ trích. Ban quản lý sao mà lại đen tối thế này chứ? Để mà thu được phí quản lý, đúng là cách gì cũng có thể nghĩ ra được. Mỹ nhân à, cô đừng có ở đây mà la lối om sòm. Nếu cô giỏi giang thế
Hay là cậu giúp anh ta nộp phí quản lý đi. Câu nói này của anh làm Băng Băng nghẹn họng luôn. Lời đã đến cửa miệng rồi cũng không thốt ra được nữa. Thế nào, anh đã suy nghĩ kỹ chưa? Nếu chưa suy nghĩ kỹ thì tôi cho anh một thời hạn. Trong vòng 2 ngày phải nộp phí quản lý. Trong lúc nói chuyện, Tiêu Lôi cũng chẳng quản được nhiều như thế nữa, trực tiếp rút tiền ra luôn. Tần giám đốc, phí quản lý quý này đã chuyển cho anh rồi nhé. Phí quản lý đã tới tay. Tần Thiên tức khắc tươi cười rạng rỡ. Kính thưa chủ nhà, hiện giờ tôi đã nhận được phí quản lý của anh rồi. Chúc gia đình anh sinh hoạt vui vẻ nhé. Yên tâm, ban quản lý chúng tôi đã nhận tiền thì chắc chắn sẽ làm việc, đảm bảo an toàn cho cư dân trong khu đô thị. Nếu không còn chuyện gì nữa thì tôi xin phép không làm phiền nữa. Nói rồi Tần Thiên liền đi về phía cửa. MC Băng Băng tức đến mức lồng ngực phập phồng không thôi, ngay lập tức dẫn theo thợ quay phim đuổi theo, muốn tìm Tần Thiên để lý luận. Khi sắp đuổi kịp, Tần Thiên đang gọi điện cho Tiểu Lưu. Những kẻ đòi nợ đó tuyệt đối không được để chúng vào khu đô thị. Nếu thực sự không trụ được thì báo tôi. Tôi muốn xem kẻ đòi nợ nào mà ghê gớm thế, dám thách thức với lão tử. Lời này cũng bị Băng Băng và người của tổ chương trình nghe thấy toàn bộ. Không cho người đòi nợ vào khu đô thị ư? Không phải chứ, anh ta thực sự dám làm vậy sao? Nếu đúng là như vậy thì anh ta vẫn còn chút lương tâm đấy. Bạn đùa à? Bọn đòi nợ đó là hạng người gì chứ? Chỉ dựa vào mấy gã bảo vệ 3 cọc 3 đồng của anh ta sao? Làm sao có thể chặn được đám người đòi nợ đó chứ? Lúc này Tần Thiên lại cầm điện thoại gọi cho Lưu Thẩm. Bà thông báo giúp tôi một chút cho các cư dân trong khu đô thị. Lát nữa chúng ta họp đại hội cư dân. Bà cứ bảo họ là tôi muốn dẫn họ đi kiếm thêm thu nhập. Nghe thấy lời này của Tần Thiên, MC Băng Băng và cư dân mạng đầy dậy dấu chấm hỏi. Rốt cuộc anh ta muốn làm gì? Chuyện quản lý thì bỏ bê, lại còn đòi dẫn cư dân đi kiếm thêm thu nhập sao? Thao tác bí ẩn gì của gã giám đốc quản lý này vậy? Triệu tập đại hội cư dân, chẳng lẽ không nên nói về các vấn đề quản lý và dịch vụ trong khu đô thị sao? Sao lại còn đi kiếm thêm thu nhập được? Mọi người tin nổi không? Thang máy khu đô thị hỏng, giám đốc quản lý không thèm ngó, chỉ vì muốn dẫn cư dân đi kiếm thêm thu nhập. Tất cả cư dân đã đến đủ chưa? Đều đến đủ rồi. Đều đã đến đủ rồi. Vậy tiếp theo đây, tôi sẽ nói cho mọi người một cách có thể kiếm thêm thu nhập. Hiện có một ứng dụng vay nặng lãi đen lãi suất cực cao, nhưng giải ngân lại cực nhanh. Nếu mọi người có hứng thú thì cứ việc bào mạnh vào. Vốn này có bao nhiêu thì các vị cứ hút bấy nhiêu. Hoàn toàn không cần phải sợ hãi, coi như đây là phúc lợi mà ban quản lý Cường Thịnh chúng tôi tri ân cho mọi người. Hiện trường lập tức vang lên một tràng pháo tay nồng nhiệt. Tốt quá rồi. Cảm ơn giám đốc Tần. Giám đốc Tần, anh đúng là cha mẹ tái sinh của chúng tôi. Yên tâm đi, sau này phí quản lý chúng tôi tuyệt đối không nợ một xu. Đóng cho anh đúng hạn luôn. Tôi phải mau xem mình có thể rút được bao nhiêu hạn mức mới được. Vãi trưởng, đây là cái kiếm thêm thu nhập mà anh ta nói đấy à? Đỉnh thật đấy. Anh đang dẫn cả khu đô thị đi bảo tiền FPP vay nặng lãi đen đấy à? Quan trọng là đám người bên dưới kia, từng người một đều đang gieo hò kìa. Chẳng lẽ họ không biết mối nguy hại của vay nặng lãi đen sao? Đến lúc đám đòi nợ đến tận cửa, dùng đủ mọi thủ đoạn để tôi xem các người giải quyết thế nào. Tố cáo, tôi phải tố cáo cái ban quản lý đen này. Được rồi, bây giờ tôi sẽ nói cho mọi người biết nền tảng vay tiền này là cái nào. Mọi người lấy điện thoại ra đi. Nói xong Tần Thiên liền bắt đầu dạy tại chỗ. Đối mặt với những câu hỏi của cư dân, anh kiên nhẫn trả lời từng người một. Cái ban quản lý đen này đừng có ở đây hại người nữa. Mọi người đừng nghe anh ta. Anh ta đang lừa mọi người đấy. Vay nặng lãi đen tuyệt đối không được động vào. Nếu không sau này sẽ muôn đời nát vạn đời nát đấy. Tiếng hô hoán như vậy ngay lập tức thu hút sự chú ý của mọi người. Tôi nói này cô bé kia, cô bị sao thế hả? Sao cô ở đây nói bậy bạ vậy? Đúng thế, cái gì mà ban quản lý đen chứ? Ban quản lý khu chúng tôi tốt hơn bất cứ đâu nhé. Cô bé à, nếu cô còn tiếp tục nói xấu giám đốc Tần như vậy thì mau cút ra ngoài đi. Tốt nhất là đừng có bước chân vào khu chúng tôi nữa. Điều Băng Băng không ngờ tới chính là những cư dân có mặt ở đây, từng người một đều bất mãn lườm cô. Hơn nữa lời nói ra chẳng khách sáo chút nào. Những người này không nhầm đấy chứ? Băng Băng đang nhắc nhở họ đừng để sập bẫy, họ lại quay ra trách ngược lại, còn chủ động bảo vệ gã giám đốc quản lý kia. Thế giới này không bị điên đấy chứ? Người ta dạy họ bảo tiền vay nặng lãi đen, họ lại còn mặt dày đi giúp hắn. Nhìn ra rồi, ra giám đốc quản lý tên Tần Thiên này chắc chắn có quan hệ với công ty vay nặng lãi đen kia, hoặc giả hắn chính là nhân viên kinh doanh của công ty vay nặng lãi đó không chừng. Đối mặt với sự trách móc của những cư dân này, viền mắt Băng Băng đỏ bừng lên. Mọi người rốt cuộc có biết mối nguy hại của vay nặng lãi đen không hả? Tôi đang nhắc nhở mọi người đừng có tin anh ta. Nguy hại cái gì mà nguy hại? Giúp chúng tôi kiếm được tiền là được rồi. Cô bé không hiểu thì đừng có nói bậy. Giám đốc là đang quan tâm chúng tôi đấy, hiểu không? Cô nhìn mấy cái thân già chúng tôi xem, kiếm được đồng tiền đâu có dễ dàng gì. Nếu cô không hiểu thì mau đi đi, đừng ở đây cản trở chúng tôi. Chúng tôi phải mau rút cái hạn mức này ra. Nếu không lát nữa người ta thu hồi hạn mức thì chúng tôi lỗ to à. Cảnh tượng này khiến Băng Băng chết lặng. Mọi người đều biết cách thao tác rồi chứ? Vậy thì ai về nhà nấy đi. Tôi vẫn giữ câu nói cũ, bao được bao nhiêu là bản lĩnh của các vị. Nếu họ chưa từng trải qua sự vùi dập của xã hội
thì chúng ta hãy để cho mấy cái công ty vay nặng lãi đen này mở mang tầm mắt. Thế nào gọi là lòng người hiểm ác? Cùng với mệnh lệnh của Tần Thiên, tất cả cư dân đều lần lượt tản đi. Vẻ mặt nghe lời của những cư dân này khiến Băng Băng và cư dân mạng trong livestream cảm thấy rất kỳ lạ. Những cư dân này bị sao vậy? Sao họ lại nghe lời gã giám đốc quản lý này thế? Cư dân của khu đô thị này, tỷ lệ phổ cập về tác hại của vay nặng lãi thấp thế sao? Chẳng lẽ họ không sợ nhân viên đòi nợ đến tận cửa quấy rối à? Tôi lại muốn xem đến lúc đám đòi nợ đến tận cửa, họ sẽ có vẻ mặt như thế nào. Băng Băng không nói gì thêm nữa, nhất định phải theo sát diễn biến tiếp theo và bóc phốt. Nhìn những bình luận trên livestream, lúc này nữ MC cũng đầy vẻ phẫn nộ. Các bạn khán giả xin hãy yên tâm, chương trình kỳ này của chúng tôi vốn dĩ được lập ra để nhắm vào các ban quản lý. Vì vậy chúng tôi sẽ quay phim toàn bộ quá trình. Tổ chương trình của chúng tôi cũng có quy định, trong khoảng thời gian này, chúng tôi sẽ tìm chỗ trong khu đô thị này để tạm thời ổn định chỗ ở, tiện thể cảm nhận xem ban quản lý của khu đô thị này rốt cuộc có điểm gì khác biệt. Xem gã giám đốc quản lý này có bản lĩnh gì mà dám chặn đám đòi nợ ngoài cửa. Nói xong Băng Băng mau chóng đuổi theo Lưu Thẩm, người phụ trách cho thuê phòng của khu này. Các người muốn thuê căn 2 phòng ngủ 1 phòng khách đúng không? Tiền thuê nhà ở đây là 1.500 tệ, cộng thêm 500 tệ phí quản lý. Cái gì? Thuê nhà 1.500 mà còn cộng thêm 500 phí quản lý ư? Vậy chúng tôi thuê một căn phòng 1 tháng, chẳng phải trả tận 2.000 tệ sao? Bà đang đùa tôi đấy à? Quy định của khu đô thị chúng tôi là như vậy. Các người thích thì thuê, không thì thôi. Không thuê thì mau đi đi. Dù sao phòng ở đây của chúng tôi cũng không thiếu khách đâu. Hiện tại chúng tôi tạm thời có 2 căn có thể cho thuê. Vài ngày nữa thì không chắc đâu nhé. Cái giá 2.000 tệ 1 tháng này thì ai mà thèm đến chỗ các người thuê phòng chứ? Ít lời thôi, thế tóm lại các người có thuê hay không? Đối mặt với thái độ của bà Thẩm này, tổ chương trình càng thêm kiên định việc bóc phốt ban quản lý đen này. Sau khi nộp tiền xong họ liền đi đến phòng thuê. Thật không biết cái khu này là tình hình gì nữa. Gặp lại ban quản lý đen thế này mà cư dân khu này vẫn có thể chịu đựng được. Cái phòng như thế này mà lấy 2.000 tệ. Được rồi, chúng ta hiện tại cũng đang làm việc. Thôi thì ở tạm đi. Lần này nói gì thì nói, chúng ta cũng phải bóc phốt cho bằng được cái ban quản lý đen này. Hơn nữa, buổi quay phim hôm nay của chúng ta vẫn rất thành công. Mọi người nhìn livestream của tổ chương trình chúng ta đi. Tỷ lệ người xem đã vượt qua mức bình thường tận 50% rồi. Thế thì tốt quá, cũng không hưởng công chúng ta chịu ấm ức cả ngày hôm nay. Bây giờ nhìn thấy tỷ lệ người xem này coi như cũng được an ủi phần nào. Ngày thứ 2, tổ chương trình tiếp tục đi loanh quanh trong khu đô thị này. Hy vọng ở trong khu đô thị này tìm được thêm nhiều phốt hơn nữa. Ngay lúc này, trước cổng khu đô thị xuất hiện một đám người rất đông. Ở cổng có chuyện gì vậy? Sao lại vây quanh đông người thế kia? Chẳng lẽ là đám đòi nợ của vay nặng lãi đen đến rồi sao? Rất có khả năng đó. Cư dân mạng trong livestream lúc này cũng bắt đầu bàn tán. Không đến mức đó chứ. Họ mới bắt đầu báo tiền hôm qua, mà hôm nay người của vay nặng lãi đã tìm đến rồi sao? Mau qua đó xem có chuyện gì đi. Chắc chắn có chuyện hay để xem rồi. Đúng đó Băng Băng, mau qua đó đi. Chúng tôi chuẩn bị sẵn ghé và hướng dương rồi đây. Bất kể là tình hình gì, thế là chuyện của khu đô thị này, chúng ta đều phải xem cho thật kỹ, để chúng ta xem ca giám đốc quản lý này sẽ ứng phó thế nào. Dưới sự thúc giục của cư dân mạng, nữ MC Băng Băng và thợ quay phim nhanh chóng chạy về phía cổng. Tin được không, cậu bảo vệ này mới chỉ 20 tuổi nhưng bị mấy gã to con bao vây mà không hề nao núng. Giám đốc Tần của chúng tôi đã nói rồi, chỉ cần là nhân viên đòi nợ thì nhất loạt không được vào trong. Các người đừng có làm loạn ở đây, mau chóng rời xe của các người đi chỗ khác. Nếu không lát nữa giám đốc Tần của chúng tôi tới, các người sẽ phải gánh hậu của đấy. Trong số 7-8 gã đàn ông đó, cầm đầu là một thanh niên có vết sẹo trên mặt. Mày muốn hẹo rồi phải không? Không biết lão tử là ai à? Tao nói cho mày biết, người tao muốn tìm thì không ai bảo vệ được đâu. Tao chả cần biết quản lý hay không quản lý gì hết. Tao cho mày cơ hội cuối cùng, cho bọn tao vào trong. Anh bạn, chúng tôi đến tìm Tiếu Vĩ. Hắn nợ tiền chúng tôi. Biết điều thì để chúng tôi vào. Chúng tôi không muốn tìm rắc rối với những người khác. Vãi, đúng là đám đòi nợ do cái nền tảng siêu cấp đại kia phải tới rồi. Có kịch hay để xem rồi. Lần này chúng ta phải xem cái ban quản lý rách nát này, hắn có thể làm được gì, còn làm được gì nữa. Những kẻ này ngang ngược như vậy, ít nhiều gì cũng có chút máu mặt. Đâu phải thứ mà một ban quản lý nhỏ nhoi có thể chặn nổi. Theo tôi thấy, đám quản lý này đều là hạng thùng rỗng kêu to. Đừng nhìn hắn ở trong khu đô thị hống hách như vậy, một khi đụng phải đám người bên ngoài này là lập tức biến thành con rùa rụt cổ ngay thôi. Nói đi cũng phải nói lại, cái anh bạn làm bảo vệ ở cổng này đỉnh thật sự. Đối mặt với đám người hùng hổ này mà lại bình tĩnh đến thế, điểm này thì lão tử nể phục đấy. Tổ chương trình mau chĩa camera vào cổng, cố gắng điều chỉnh góc quay tốt nhất có thể. Câm miệng hết cho lão tử. Lão tử sống trên đời 20 năm rồi, sóng gió gì mà chưa từng thấy qua chứ. Đợi đấy cho tôi. Bây giờ tôi gọi điện cho giám đốc chúng tôi. Lúc này cậu bảo vệ trẻ tuổi quát lớn vào mặt mấy gã to con. Vãi, anh bạn này được đấy chứ. Xem ra mức lương hơn 8.000 này không phải nhận không rồi.
Khi thế này hoàn toàn không hề lép vế. Giám đốc Tần, trước cổng có một đống đứa đòi nợ tới. Chúng cứ đòi vào cho bằng được, nếu không sẽ cho chúng ta biết tay. Cậu bảo chúng cứ đợi đấy. Lão tử vốn gì đã đẹp trai rồi, chờ chữ, nhìn đẹp chưa biết tay. Nhưng lão tử cũng muốn biết, chúng làm thế nào để khiến lão tử đẹp mặt hơn đây. Nghe thấy lời này, trên mặt gã đàn ông cầm đầu hiện rõ vẻ bất mãn và giận dữ. Chẳng mấy chốc, bóng dáng Tần Thiên liền xuất hiện ở cổng khu đô thị. Có chuyện gì? Ai gây chuyện ở đây? Mày chính là giám đốc quản lý của khu này. Tao chính là giám đốc quản lý của khu này. Công tác an ninh và mọi sự vụ trong khu đô thị này đều do tao quản lý. Các người là cái thá gì? Tao nghe nói Tiêu Lôi sống ở trong khu này. Bây giờ chúng ta tìm hắn có chút việc. Nhưng gã bảo vệ ở cổng này của các người lại không chịu mở cửa. Đúng thế, khu của chúng tôi không cho bọn đòi nợ vào. Mau cút đi, đừng ở đây cản trở công việc. Thằng danh con này mày được lắm nhỉ? Một gã giám đốc quản lý quen mà cũng đòi lên mặt với lão tử à? Mày không đi hỏi thăm xem cái tên đại đao ba này ở mấy con phố quanh đây có danh hiệu gì à? Lão tử chả quan tâm mày danh hiệu gì, tóm lại đòi nợ là không được vào khu đô thị tao quản lý. Nếu hôm nay lão tử cứ nhất quyết vào thì sao? Đại đao ba ánh mắt lạnh lùng nhìn chằm chằm Tần Thiên. Mấy gã đàn ông đi sau lưng hắn cũng lần lượt tiến về phía trước áp sát. Ồ, được đấy nhỉ? Các người muốn đọ xe mai đông người hơn à? Đội bảo vệ phía sau, tất cả ra đây cho lão tử. Rất nhanh, một nhóm bảo vệ tay cầm gậy dùi cui liền chạy tới. Vãi, thật không ngờ anh ta dám cứng đối cứng với đám đòi nợ này thật. Lúc đầu tôi còn tưởng loại ban quản lý đen này khi có chuyện chắc chắn sẽ tìm xó nào đó mà trốn. Không ngờ có chuyện là họ xông lên thật. Đám bảo vệ này nhìn qua đều không đơn giản đâu nha. Nhìn khí thế của họ kìa. Mà nói chứ, cái ban quản lý đen này tìm đâu ra đám bảo vệ này vậy? Lúc này, hai người của tổ chương trình bên cạnh cũng trợn tròn mắt. Băng cô nhìn xem, nhóm bảo vệ này trên người toát ra một loại khí thế rất đặc biệt. Nhìn một cái là biết ngay, không phải hạng bảo vệ bình thường có thể so sánh được. Bảo vệ thông thường làm gì có khí thế thế này. Họ rõ ràng chỉ là nhận lương làm việc, vốn dĩ chẳng hề trải qua huấn luyện chuyên nghiệp nào. Còn nhóm bảo vệ này, từ tư thế chạy cho đến độ đồng đều lúc nãy đều là những người đã qua đào tạo chuyên nghiệp. Các người ơi, các người là ai? Là đội bảo vệ đặc trùng được thành lập riêng cho khu đô thị này, chuyên phụ trách công tác an ninh của khu đô thị. Các người nếu muốn xông vào thì bước qua cửa ải của họ trước đã. Tôi nói trước những lời khó nghe này nhé. Mệnh lệnh tôi giao cho họ rất đơn giản. Nếu có kẻ cưỡng chế xông vào, họ có thể thả cửa mà xử lý. Nếu các người không tin thì cứ vào thử xem. Trong lúc nói chuyện, ánh mắt của các bảo vệ trong đội lạnh lùng nhìn chằm chằm vào đám to con trước mặt. Quá vài giây đồng hồ, đám đòi nợ đều không dám tiến lên liều mạng. Giám đốc Tần phải không? Hay là tạo điều kiện thuận lợi cho chúng tôi chút đi. Chúng tôi cũng chỉ là nhận tiền của người ta để giải quyết rắc rối thôi. Chúng tôi vào tìm người chỉ là muốn hắn trả tiền thôi mà, không hề có ý định quấy nhiễu các cư dân khác trong khu đâu. Tao không quản được nhiều như thế. Chỉ cần sống trong khu đô thị của tao thì đó là cư dân của tao. Tao phải đảm bảo an toàn cho họ. Tao phải đảm bảo họ không bị quấy rầy. Lúc này đại đào bà mặc dù rất tức giận, nhưng tình thế trước mắt mách bảo hắn chỉ có thể nhẫn nhịn. Anh hùng không ăn thiệt thòi trước mắt. Đám bảo vệ này nhìn không đơn giản. Một khi đánh nhau chúng ta chắc chắn sẽ chịu thiệt. Xem ra tao chỉ có thể dùng 6 năm giáo dục bắt buộc của tao để nói lý lẽ với chúng mày vậy. Ha ha ha, giám đốc Tần, nợ nần trả tiền là thiên kinh địa nghĩa. Anh không cho chúng tôi vào, rõ ràng là muốn bao che cho Tiêu Lôi. Tôi nói cho anh biết, Tiêu Lôi trước đó đã ký hợp đồng với chúng tôi. Khoản vay này của chúng tôi có hiệu lực pháp luật. Hắn nhất định phải trả tiền cho chúng tôi. Nếu không, chúng tôi chỉ có thể dùng biện pháp pháp lý để khởi tố thôi. Nghe thấy lời này, Tần Thiên đột nhiên bật cười. Vậy các người mau đi mà khởi tố đi, đừng có ở khu đô thị của tao mà gây chuyện. Tần Thiên mắt kiên nhẫn nói, giống như đang đuổi rồi vậy. Thái độ như thế này khiến sắc mặt gã sẹo trở nên xám xịt cực độ. Mày giỏi lắm, chúng ta cứ chờ xem. Anh em, chúng ta đi, để xem bọn họ có thể bày ra trò gì nữa. Tài xế trên xe đâu? Mau xuống đây. Sau khi gọi tài xế trên xe xuống, đại đao ba ném cho Tần Thiên một ánh mắt khiêu khích. Để xem mày có thể làm gì được tao. Sau đó hắn liền dẫn theo 7-8 người của mình bỏ đi. Còn chiếc xe van cứ thế chặn ngay trước cổng khu đô thị. Thấy chưa, tôi đã bảo rồi mà. Mấy cái đứa làm đòi nợ này, đứa nào đứa nấy đều không phải hạng vừa đâu. Chúng nó chả sợ trời chả sợ đất. Phía sau còn có người chống lưng nữa kìa. Đúng thế, mặc dù không xảy ra xung đột, nhưng người ta đem cái xe van này chặn ngay cổng khu nhà anh. Xem anh làm được gì nào. Cho dù trong khu hoa đông này có đám bảo vệ nhìn có vẻ bầu lòi này thì sao chứ? Chẳng phải cũng không đấu lại người ta sao? Bây giờ cái ban quản lý đen này coi như đã dẫn cả đám cư dân đã thẳng xuống hố rồi. Đối mặt với việc đám đòi nợ chặn xe trước cổng khu đô thị, Tần Thiên thực sự tỏ ra rất thản nhiên. Đại ca, chặn cửa nhà tôi thì tôi không trách anh, nhưng anh không thể lái cái xe nào xịn hơn chút được sao? Cái xe van này thì bán được bao nhiêu tiền chứ? Mọi người tin nổi không? Cư dân, mỗi quý đóng cho tôi 8.000 tệ phí quản lý, mà tôi lại còn phải đi bán đồng nát. Cái xe nát này họ có lấy nữa không? Không lấy thì tốt quá. Tiểu Lưu cậu đi tìm mấy anh bảo vệ qua đây, tháo tung cái xe này ra cho tôi.
rồi gọi lão già thu mua đồng nát qua đây. Rõ thưa anh Tần, nhưng mà cái xe này không dễ tháo đâu ạ. Và lại lão già đó cũng chưa chắc đã thu mua nổi. Khung của cái xe này còn khá lớn đấy ạ. Thế thì có gì khó đâu, lão già đó đến rồi thì báo tôi sẽ nghĩ cách tháo cái xe này ra. Không thành vấn đề anh Tần, tôi đi liên hệ lão già đó ngay đây. Tháo xong thì bảo họ làm nhanh tay nhanh chân lên chút. Cái xe nát này chắn đường quá. Nói xong, Tần Thiên như người vô sự thong dong đi vào khu đô thị, chỉ để lại tổ chương trình với khuôn mặt ngơ ngác. Đùa à? Anh ta thế mà định tháo cái xe này ra bán cho người thu mua đồng nát thật sao? Ha ha, phải nói là cái ban quản lý này mặc dù đen, nhưng anh ta đúng là một nhân tài đấy. Cách này mà cũng nghĩ ra được. Dùng xe chặn cổng khu đô thị à? Thế thì tôi tháo xe của anh luôn, rồi bán cho đồng nát, lại còn kiếm thêm được một khoản. Hôm nay tôi phải xem cho bằng được cái ban quản lý cường thịnh này có thực sự hổ báo như vậy không. Một lát sau, lão già thu mua đồng nát đã đến trước cổng khu đô thị. Cụ Vương, cụ đến đúng lúc lắm. Lát nữa kéo cái xe này về đi. Một xe sắt vụn thế này đáng giá khối tiền đấy ạ. Các cậu cứ yên tâm, tôi chắc chắn sẽ trả cho các cậu cái giá công bằng. Nhưng mà cái xe này vẫn còn nguyên thế kia, làm sao tôi kéo về được? Cụ cứ đợi một chút, để cháu gọi điện cho giám đốc Tần. Kịch hay đến rồi. Tôi thực sự rất muốn biết anh ta định tháo cái xe này thế nào. Anh em, hướng dương với ghế đã chuẩn bị xong chưa? Anh Tần, cụ Vương đến rồi. Cái xe này anh định xử lý thế nào à? Cậu bảo cụ đợi một chút, tôi đang liên hệ người qua đó đây. Các cậu tránh ra xa một chút nhé. Chẳng mấy chốc, từ phía bên kia khu đô thị truyền lại tiếng động cơ ầm ầm. Vãi trưởng, máy xúc mà dùng kiểu này à? Thuê máy xúc hết bao nhiêu tiền chứ? Tiền bán sắt vụn có đủ trả không vậy? Ha ha ha, gã giám đốc khu này đúng là thú vị thật. Lúc trước đòi lương thì lái trực thăng, bây giờ tháo cái xe nát thì để mặc một đống bảo vệ không dùng, lại chơi hẳn máy xúc. Đúng là không để cho nhân viên bảo vệ phải chịu khổ chút nào mà. Thao tác này khiến bảo vệ tiểu Lưu cũng phải ngay người ra. Đúng là chỉ có anh Tần của tôi mới làm thế thôi. Cụ Vương, đống sắt vụn này nặng lắm đấy. Cụ có kéo về nổi không? Nếu cụ kéo không nổi thì cháu gọi người bên trạm thu mua phế liệu qua nhé. Cụ già nghe xong lập tức cuống quýt lên. Sao mà không kéo nổi chứ? Cái xe ba gác này của tôi chắc chắn lắm. Yên tâm đi, dù có thêm bao nhiêu sắt vụn tôi cũng kéo về được hết. Các cậu đợi một lát, tôi bảo con trai tôi lái thêm một chiếc nữa tới, cũng chẳng hỏng bao nhiêu. Hai cha con Vương đại gia liền kéo xe sắt vụn đó đi. Thao tác này trực tiếp khiến người của tổ chương trình và cư dân mạng trong phòng live sở trên ngay người. Vãi trưởng, họ thật sự dám làm kìa. Ban quản lý khu này chắc là ăn gan hùm mật gấu rồi. Nói đi cũng phải nói lại, tuy ban quản lý này hắc ám thật, nhưng thật sự rất có bản lĩnh. Cách giải quyết kiểu này tôi cũng mới thấy lần đầu. Chiếc xe đó vừa bị kéo đi không lâu, bọn đòi nợ thuê lại kéo đến cổng khu đô thị. Xe của tao đâu rồi? Tháo dỡ rồi, vừa bị mấy ông thu mua đồng nát kéo đi xong. Mẹ kiếp, dám dỡ xe của lão tử à? Tao thấy chúng mày chán sống rồi đấy. Đại đao ba lần này có chuẩn bị mà đến. Mấy người phía sau đều cầm theo dụng cụ. Đến rồi. Tôi biết ngay mà, đám đòi nợ này sẽ không bỏ qua dễ dàng như vậy. Lần này tôi phải xem thử đám đòi nợ này định làm cái trò gì nữa, bị mất mặt lớn như vậy. Em là khu đô thị này sắp gặp họa rồi. Ha ha, hỏng biến. Chúng ta cứ chống mắt lên xem cái ban quản lý hắc ám này ứng phó thế nào. Đối mặt với đám người đang hừng hực sát khí, bảo vệ tiểu Lưu lập tức thông báo cho Tần Thiên. Tôi nói tụi mày có thôi đi không? Đừng có để mặt mà không cần. Lão tử thả tụi mày đi lúc trước là nể mặt rồi, bây giờ lại quay lại gây chuyện. Đã thế thì đừng trách lão tử ra tay không nể tình. Anh em, Tần cho lão tử. Theo mệnh lệnh của Tần Thiên, đám bảo vệ phía sau nhanh chóng tiến lên. Đám bảo vệ này ai nấy đều có thân thủ bất phàm, động tác của họ rất nhanh nhẹn, hơn nữa ra đòn cực kỳ linh hoạt. Cho dù đám đòi nợ thường xuyên lăn lộn giang hồ, thân thủ cũng khá ổn, nhưng trước mặt đám bảo vệ này thì cứ như trẻ con vậy, bị vả cho không còn sức đánh trả. Dừng, đừng đánh nữa. Anh em mà đánh thì đánh, nhưng đừng có chuyên vả vào mặt chứ. Mấy người định hủy hoại nhan sắc tuyệt thế của tôi à? Chỉ với việc này đã làm mời tam quan của cư dân mạng lần nữa. Mẹ ơi, ban quản lý này ra tay tàn nhẫn vậy sao? Vừa lên là trực tiếp múc luôn. Hết sảy, đúng là đồ quyết đoán. Ban quản lý này không chơi theo quy tắc thông thường nha. Theo lý thì không phải nên đừng đò đầu võ mồm hay đàm phán các kiểu sao? Tần giám đốc này đúng là một nhân vật tàn nhẫn, nên là múc luôn không nói nhiều. Quan trọng là đám bảo vệ này quá có thực lực. Họ chắc chắn đã trải qua huấn luyện đặc biệt, nếu không thì không thể nào xử lý đám này dễ dàng như vậy. Lúc này, hai người trong tổ chương trình đứng đằng xa cũng ngây người. Tần giám đốc này rốt cuộc là lai lịch thế nào? Đám bảo vệ mà anh ta tìm tới, tôi thấy không giống bảo vệ bình thường chút nào. Cái quái gì thế? Không lẽ là lính đánh thuê hay là quân nhân xuất ngũ gì đó chứ? Quân nhân xuất ngũ thì còn có khả năng, nhưng với thân thủ của họ, tôi thấy giống lính đặc trùng hơn. Lúc này Tần Thiên khoanh tay trước ngực, trong lòng thầm hưng phấn không thôi. Đến địa bàn của lão tử mà gây chuyện, tụi mày định ăn dám à? Thật sự tưởng lão tử không có nóng tính sao? Đừng tưởng cầm mấy cái gậy sắt là ngon. Nếu không phải lo ngại ảnh
ảnh hưởng không tốt. Lão tử đã cho bảo vệ chuẩn bị tận răng để xử tụi mày rồi. Đội bảo vệ đặc chủng này là do lão tử tốn 1000 điểm tích lũy, hệ thống triệu hồi ra đấy. Giờ xem ra số điểm này tiêu quả xứng đáng. Tần ca, chúng tôi sai rồi, đại ca xin anh đừng đánh nữa. Đánh nữa là chúng tôi hiệu mất. Lần này lão tử tha cho tụi mày, mau biến đi, còn dám đến quấy rối lão tử sẽ cho tụi mày. Nhanh vậy sao? Hóa ra, 3 chữ mau biến đi có thể biểu đạt như vậy. Tiểu Lưu, cậu canh giữ cái cổng này cho lão tử. Nếu còn có đứa nào đến gây chuyện, phải báo cho tôi ngay lập tức. Vâng Tần ca, anh cứ yên tâm. Cái cổng này tôi đảm bảo sẽ trông coi thật chắc chắn. Vừa rồi còn một đám đông quấy phá ở đây. Trong chớp mắt đã chạy vắt chân lên cổ mà biến sạch. Tôi mua bao nhiêu là dưa hấu nè. Mà hỏng biến nhanh vậy đã xong rồi sao? Nói đi cũng phải nói lại, ban quản lý cường thịnh này rốt cuộc có bối cảnh thế nào chứ? Sao có thể huấn luyện ra đội bảo vệ chuyên nghiệp như vậy? Bây giờ tôi mới phát hiện ra, khu đô thị này đúng là quá khác biệt rồi. Ngoại trừ phí quản lý đắt đỏ ra, trong khu còn có rất nhiều điểm khác hẳn với các ban quản lý khác. Đúng vậy, nhìn bảo vệ cổng kìa, tốt nghiệp đại học danh tiếng đã đành. Đội ngũ an ninh trong khu lại có tố chất như đội đặc nhiệm vậy. Đúng là lạ đời mà. Lúc này, MC Băng Băng càng thêm tò mò về Tần Thiên. Tần Thiên này rốt cuộc là thần thánh phương nào? Đám bảo vệ đó được huấn luyện bài bản như vậy, không lẽ anh ta thật sự có bối cảnh đặc biệt gì sao? Không được, mình phải đào bới hết mọi thứ. Đằng sau Tần Thiên mới được. Cứ bắt đầu từ cậu bảo vệ nhỏ ở cổng trước đi. Nói xong, Băng Băng rảo bước về phía bảo vệ Tiểu Lưu. Bạn có tin không? Người đàn ông này bị bọn đòi nợ xử lý một trận, mà anh ta lại thấy vết thương chưa đủ nặng. Vừa rồi tổ chương trình lại đến phỏng vấn bảo vệ của tôi. Anh chàng đẹp trai ơi, tôi hỏi anh, Tần ca của các anh rốt cuộc có bối cảnh gì vậy? Bối cảnh gì là bối cảnh gì? Muốn biết thì tự đi mà tìm hiểu. Câu hỏi tôi cũng có ích gì đâu, tôi không có rảnh rỗi như vậy. Sao anh lại không rảnh? Anh không phải đang chơi điện thoại sao? Biết tôi bận lướt điện thoại. Mà cô còn hỏi si. Có tiền mua tiền cũng được mà. Số này đủ mua thời gian rảnh của anh chưa? Thượng đế ơi, thật ra tôi cũng không bận lắm. Nào, vừa nãy cô muốn hỏi gì ấy nhỉ? Tôi chỉ muốn hỏi một chút là giám đốc của các anh rốt cuộc là lai lịch thế nào? Ai mà biết được chứ? Dù sao Tần ca ở vùng này mặt mũi rất lớn, và lại thân thủ của Tần ca cực kỳ tốt. Một mình chấp mời mà không thèm thở dốc luôn. Tóm lại là đi theo anh ấy không lo không kiếm được tiền. Lúc trước cư dân khu mình đi làm, bị mấy tên lưu manh quấy rối, Tần ca vừa qua đó liền tẩn cho tên lưu manh đó nghi ngờ nhân sinh luôn. Vậy có phải anh ấy xuất thân từ trong quân ngũ không? Không biết, chắc là không phải đâu. Thế đội bảo vệ trong khu đô thị kia là từ đâu tới vậy? Cũng không biết, đó là do Tần ca gọi tới. Anh chẳng lẽ không nghe ngóng được chút tin tức nào sao? Thật sự không có, cậu bảo vệ trả lời dứt khoát. Điều này khiến Băng Băng tức nổ đom đóm mắt. Tôi cảm thấy anh đúng là kẻ lừa đảo. Cái gì cũng không biết mà dám nhận tiền của tôi sao? Sự tự tin này của anh từ đâu ra vậy? Ây da mỹ nữ, cô nói vậy là không đúng rồi. Nhận tiền của người ta thì giúp người ta giải vây. Cô đưa tiền thì tôi biết bao nhiêu nói bấy nhiêu. Thế không phải xong rồi sao? Băng Băng cảm thấy mình sắp phát điên rồi. Chị đành tự nhận xui xẻo đi vào trong khu đô thị. Thế nhưng vừa về tới khu đô thị, đã nghe thấy Tần Thiên và hai người đàn ông đang nói gì đó. Tần ca, anh phải nghĩ cách giúp chúng tôi với. Hôm qua hai anh em tôi lướt cả đêm, cũng chỉ hút được có hơn 10 vạn tệ thôi. Đúng vậy, dù sao cũng lướt rồi, sao không cho lướt nhiều thêm chút nữa? Hạn mức bọn chúng cho ít quá Tần ca ơi. Anh có cách nào nâng cái hạn mức này lên cao chút không? Cái FPP vay đen này cho tụi mày hạn mức bao nhiêu thì là bấy nhiêu thôi. Tụi mày hỏi tôi thì tôi biết làm thế nào. Chẳng lẽ tôi trực tiếp dẫn người đến tận bọn chúng, bắt bọn chúng tăng hạn mức cho tụi mày à? Tần ca, chúng tôi cũng không phải ý đó. Chủ yếu là chúng tôi thấy không cam tâm. Sao tụi mày ngốc thế nhỉ? Ngoại trừ tụi mày ra, không lẽ xung quanh không còn ai khác sao? Đúng rồi, sao tôi lại không nghĩ ra nhỉ? Chúng tôi về ngay đây, kẻo chậm chân là không còn gì đâu. Những ngày tiếp theo, cảnh tượng như thế này nhanh chóng lan rộng ra khắp cả khu đô thị. Chỉ trong vòng vài ngày ngắn ngủi, toàn bộ khu đô thị vay từ FPP đen này, số tiền rút được đã vượt qua tiền triệu rồi. Cảnh tượng như vậy cũng khiến nhân viên quay phim của tổ chương trình hơi dao động. Trời à, tôi thấy họ lướt FPP vay này điên cùng thật đấy. Hay là chúng ta cũng làm một nháy để bù đắp lại tổn thất của chúng ta đi. Hôm qua tôi nghe mấy cư dân nói họ lướt được hẳn 20 vạn tệ cơ đấy. Đúng là quá đỉnh mà. Anh đừng có làm loạn, đám người của FPP vay đen này không dễ đối phó đâu. Đến lúc người ta tìm tới cửa thì xem anh tính sao. Chớp mắt đã trôi qua gần một tuần. Lúc này tổ chương trình đang đưa tin về tình hình mới nhất. Thưa các bạn khán giả, trong thời gian một tuần vừa qua, Băng Băng không hề nghỉ ngơi chút nào, mà vẫn luôn thu thập một số tình hình cụ thể trong khu đô thị này. Theo thống kê sơ bộ, các cư dân trong khu này, số tiền vay FPP đen đã lên tới con số khổng lồ. Thế nhưng trong một tuần lễ này, ngay tại cổng khu đô thị lại không hề thấy một bóng dáng đòi nợ nào. Điều đáng nói nhất là
Đám cư dân đó sau khi lướt hết tiền vay xong, trực tiếp xóa luôn tài khoản. Mỗi ngày cứ như không có chuyện gì đi dạo trong khu. Thậm chí có người còn to gan đi ra ngoài mua thức ăn. Các bạn khán giả đang xem màn hình, về việc này các bạn có ý kiến gì không? Hoan nghênh mọi người để lại bình luận nhé. Hết sảy, đã một tuần trôi qua rồi mà bên phía công ty đòi nợ sao chẳng có phản ứng gì vậy nhỉ? Không đúng nha. Theo lý mà nói, đám đòi nợ này đều không phải hạng vừa. Hơn nữa số tiền vay lướt được lớn như vậy, chắc chắn sẽ thu hút sự chú ý của bên FPT đó. Sao lại không thấy có động tĩnh gì nhỉ? Xem ra uy thế lúc trước thật sự có tác dụng rồi. Nhưng tôi muốn hỏi là họ có thể trốn trong khu này cả đời được sao? Ngay khi cư dân mạng còn đang thắc mắc thì một người đàn ông vô cùng thảm hại vội vã chạy về phía văn phòng ban quản lý. Đây không phải là người đàn ông mấy ngày trước nhờ Tần Thiên hiến kế cho sao? Sao lại bị đánh cho bầm dập thế kia? Nhìn bộ dạng hớt hải của anh ta, chắc chắn là ra ngoài gặp phải chuyện gì rồi. Tôi biết ngay mà, đám đòi nợ này chắc chắn sẽ không bỏ qua như thế. Tên này chắc chắn là đi tìm Tần Thiên rồi. Chúng ta mau đuổi theo thôi. Người đàn ông xông thẳng vào cửa, tổ chương trình bám sát theo sau. Tần giám đốc bọn họ ra tay rồi. Cuối cùng bọn họ cũng ra tay rồi. Anh bị đám đòi nợ đó tẩn cho à? Đúng thế, tôi vừa ra ngoài mua bao thuốc. Bọn chúng chặn tôi ngay ngã tư bên ngoài. Vừa lên là Tần cho một trận ra trò. Và lại bọn chúng còn nói rồi, nếu tôi không trả tiền thì sau này cứ gặp một lần là Tần một lần. Thế không phải xong chuyện rồi sao? Đi, giờ tôi đưa anh đến công ty của bọn chúng, đòi lại công đạo. Đừng, Tần giám đốc, tôi cảm thấy vết thương bây giờ vẫn chưa đủ nặng. Hay là anh cứ đợi một lát đi, để tôi ra ngoài cho tụi nó tần thêm một vòng nữa, rồi sau đó tôi mới cùng anh đến công ty chúng nó. Tên này chắc là điên rồi hả? Có phải anh ta bị đám đòi nợ kia Tần cho hỏng cả não luôn rồi không? Nói cái kiểu gì thế này? Lại còn thấy vết thương của mình chưa đủ nặng, còn muốn để bọn nó tần thêm hiệp nữa. Tôi sao cứ thấy tên này chẳng sợ hãi gì, ngược lại còn có vẻ hơi phấn khích, cứ như là vừa trúng số độc đắc không bằng. Đại ca ơi, anh bây giờ là bị người ta tần đấy. Vui mừng cái nỗi gì chứ? Nhìn cái mặt bầm dập thế kia rồi mà còn đòi ra ngoài cho tụi nó tần thêm hiệp nữa. Tần thêm hiệp nữa chắc anh đi chầu ông bà luôn quá. Anh cũng đừng tham lam quá mức, tầm này là được rồi đấy. Được. Tần giám đốc, anh nói sao thì là vậy. Vậy giờ chúng ta đi thôi. Họ định đi đâu thế nhỉ? Lại dẫn đám bảo vệ kia đi đòi lại địa bàn sao? Tên này có vẻ hơi quá tự tin rồi đấy. Lát nữa bị người ta tẩn cho quay về, để xem còn dám tự tin nữa không. Vừa nãy cậu bảo vệ nhỏ ở cổng chẳng nói rồi sao? Giám đốc ban quản lý này thân thủ tốt lắm. Tiện thể chúng ta xem thử, có đúng là anh ta có thực lực đó không? Băng mau đuổi theo xem đi. Tôi ăn nốt chỗ dưa hấu này đã. Cư dân mạng trong phòng livestream lập tức ngửi thấy mùi hóng hớt cực mạnh. Tổ chương trình đương nhiên sẽ không bỏ lỡ cơ hội này, liền vội vàng đi theo quay lén. Bạn có tin không, cư dân bị đòi nợ xử lý một trận, giám đốc ban quản lý dẫn cư dân đi đòi lại công đạo. Siêu cấp đại, anh ta đi thẳng đến công ty của cái FPV vay đen đó luôn. Tên này định làm gì vậy? Một mình dẫn theo cư dân mà dám đến tận trụ sở chính của người ta. Đây là muốn làm gì? Đánh thẳng vào hang ổ sao? Nếu anh ta thật sự làm vậy thì đúng là quá ngầu rồi. Lúc này Tần Thiên đỗ xe xong rồi đi thẳng về phía cổng lớn của công ty. Nhanh, chúng ta mau bám theo. Tên này đơn thương độc mã dám đến đây, chắc chắn sẽ xảy ra va chạm không nhỏ đâu. Lần này nhất định là tin sốt dẻo. Theo bước Tần Thiên tiến vào sảnh tiếp đón, lập tức có người tiến lại chào hỏi. Chào anh, xin hỏi anh đến đây để làm thủ tục vay tiền phải không? Nếu đúng vậy xin mời đi theo tôi qua bên này. Khỏi đi, hôm nay tôi đến đây là để tìm sếp của các người. Cho hỏi anh có quen biết sếp của chúng tôi không? Không quen, vậy là người của công ty các người đã tần cư dân trong khu đô thị của tôi. Cô nhìn cái bản mặt bầm dập này đi. Hôm nay tôi đến tận cửa là để đàm phán với sếp các người. Mau gọi sếp của các người ra đây. Anh đừng có mà gây chuyện ở đây nha. Chúng tôi là công ty làm ăn đàng hoàng. Nếu anh đến gây chuyện chúng tôi sẽ báo. Chú cảnh sát đấy, vậy thì cô cứ báo luôn đi. Tôi nói cho cô biết, hôm nay chuyện này mà không cho lão tử một lời giải thích, lão tử sẽ không xong với tụi mày đâu. Vừa dứt lời Tần Thiên trực tiếp vào lấy cái ghế bên cạnh, ném thẳng vào cửa kính lớn ở lối vào. Tiếng động cực lớn này ngay lập tức thu hút sự chú ý của bảo vệ công ty. Có chuyện gì vậy? Đã xảy ra chuyện gì? Ninh ca, anh đến đúng lúc lắm. Anh ta nói người của chúng ta tần cư dân khu anh ta bây giờ muốn gặp sếp của chúng ta. Tôi biết rồi, cô cứ đi làm việc của mình đi, chuyện này để tôi xử lý. Lúc này Ninh ca lạnh lùng nhìn Tần Thiên. Nhóc con, biết đây là nơi nào không? Biết mà mày còn dám tới đây gây sự à?
Mày chán sống rồi hay sao? Tin hay không nước bọt của tụi tao cũng đủ dính chết mày. Thật sự mà nói thì tôi không tin lắm. Vãi trưởng, anh ta dám cứng vậy luôn à? Bao nhiêu người bao vây mà anh ta chẳng sợ chút nào. Vẻ mặt không đổi sắc thế này, không lẽ anh ta có hậu thuẫn gì sao? Nhiều người thế kia mà. Nếu đổi lại là tôi, chắc hai chân đã buồn rùn từ lâu rồi. Tôi thấy bây giờ anh ta đang rất hối hận vì đã không mang theo đội bảo vệ kia tới đấy. Ô hố, nhóc con mày cái miệng cũng lợi hại và có gan đấy. Hôm nay để anh đây dạy mày đạo lý làm người. Anh em, lên cho tao. Chỉ trong vòng vài giây ngắn ngủi, tất cả đám bảo vệ đều đã nằm đó đất. Cảnh tượng này khiến Băng Băng chết lặng. Cô ấy thậm chí không dám tin vào mắt mình nữa. Vãi thật, đang làm cái gì vậy chứ? Đóng phim sao? Dù là phim cũng chẳng dám đóng ào như thế này chứ. Thân thủ của tên này lại tốt đến mức này sao? Đây là cao thủ võ lâm ẩn mình nơi đô thị à? Chơi à, đúng là quá ngầu luôn. Trong khi mọi người vẫn còn đang chìm trong kinh ngạc, Tần Thiên đã tiến đến trước mặt Ninh Ca. Lao tử không rảnh ngồi đây dẫn hót với tụi mày đâu. Mau gọi sếp tụi mày ra đây. Định làm gì hả? Đứa nào dám đến công ty tao gây sự? Lúc này phía cửa truyền tới một giọng nói thô kệch. Người vừa đến chính là sếp công ty. Đừng hổ, nghe cái giọng như bò giống này của ông, chắc ông là sếp của cái công ty này rồi hả? Đúng thế, mày là hạng người nào mà dám đến đây quấy phá? Tôi là Tần Thiên, giám đốc ban quản lý khu Hoa Đông. Người này là cư dân trong khu của tôi, vừa rồi bị người của các ông Tần cho một trận. Hôm nay tôi đến là để đòi một lời giải thích. Bị người của tao tần là do nó đáng đời. Bọn nó chỉ làm theo lệnh thôi. Những chuyện khác không cần quan tâm. Chỉ cần nó trả hết số tiền này thì người của tao sẽ không tần nó nữa. Ý của ông là các người tần người ta mà còn có lý à? Thiếu nợ trả tiền là thiên kinh địa nghĩa. Nhóc con, tao nói cho mày biết, chúng tao có phương pháp của chúng tao. Cái này mày không quản được đâu. Nó mà không muốn bị tần nữa thì sao nào? Vừa nãy tôi nghe không rõ lắm. Thì ấy, thì cứ từ từ mà nói. Mẹ nói chứ, quỷ sứ Hà. Nói đi cũng phải nói lại. Sao tay mày nhanh thế? Vô Ảnh thủ à? Vô Ảnh cái đầu nhà ông chưa ở đó mà thủ. Tôi nói lại một lần nữa, ông đã tần cư dân của khu đô thị. Tôi quản, món nợ này nhất định phải tính toán cho rõ ràng. Thế mày bảo phải tính thế nào? Rất đơn giản, cứ làm theo quy trình thôi. Trước tiên ông phải bồi thường tiền thuốc men cho anh ta. Cái này không vấn đề gì chứ? Được, cái này không vấn đề gì. Rất tốt, ông xem anh ta bị thương cũng khá nặng. Lão tử cũng chẳng buồn nói nhảm với ông. Tiền thuốc men và các loại phí tổn thất tinh thần cộng lại, ông bồi thường cho chúng tôi 10 vạn tệ là xong chuyện. Vãi thật, bị tần một trận mà đòi bồi thường 10 vạn. Anh ta cũng dám mở miệng nói thật đấy. Tên này sao còn hắc ám hơn cả FPP vay đen nữa vậy? Ha ha ha, nếu bị tần mà được bồi thường 10 vạn thì một ngày tôi có thể để anh ta tần cho 20 trận luôn. Giờ thì tôi đã hiểu vì sao anh cư dân kia lại muốn ra ngoài cho bọn nó tần thêm hiệp nữa rồi. Sao thế? Nhìn cái mặt ông hình như là không cam tâm. Vậy thì chúng ta chỉ còn cách làm theo trình tự pháp luật thôi. Nhưng lúc đó cái giá chắc chắn không chỉ có thế này đâu. Lúc này trong mắt Đường Hồ lóe lên vẻ do dự. Cứ thế này thì chuyện sẽ càng xé ra to. Một khi đã đi theo quy trình pháp luật thì coi như tiêu đời. Anh hùng không ăn thiệt thòi trước mắt. Không vấn đề gì, mày đưa tao cái số tài khoản, chút nữa tao sẽ chuyển tiền qua cho mày. Nắm đấm to như cái bát thế này ông thấy bao giờ chưa? Nếu chưa thấy thì nhìn cho kỹ vào, rồi hãy quyết định xem có nên chờ chút nữa không nhé. Đại ca tha mạng, tôi đưa tiền ngay mà. Mau vào văn phòng của tao lấy tiền ra đây ngay. Thế có phải đúng đắn hơn không? Tôi đây cũng là vì muốn tốt cho các ông thôi. Nhận tiền xong tôi còn phải đưa anh ta đi bệnh viện nữa. Ông thấy đúng không? Đường lão bản ông nhìn xem, cơ thể cư dân của tôi đã sắp đổ gục luôn rồi này. Ra. Tần ca, anh xem em giống sắp đổ gục chỗ nào à? Bây giờ em còn đang vui không kịp đây này. Con ngẩn người ra đó làm gì? Nói anh đang sắp đổ gục kìa. Dạ vâng Tần ca, em lắc đây, em lắc đây. À, cái quái gì thế này? Còn có thể chơi kiểu này sao? Một lúc sau Ninh ca mang tiền ra. Cảm ơn Đường lão bản nhé. Không còn chuyện gì nữa thì không làm phiền nữa. Tôi phải đưa anh ta đi bệnh viện đây. Sau một màn thao tác thần sầu này, lúc này sự tò mò của Băng Băng đối với Tần Thiên đã đạt đến đỉnh điểm. Cái sự tò mò chết tiệt này của mình nữa chứ. Tần Thiên này rốt cuộc là lai lịch thế nào? Mình thật sự chỉ muốn mổ xẻ anh ta ra xem thử thôi. Thế thì có cách gì đâu. Muốn phỏng vấn riêng anh ta á? Cái tên đó hở ra là đòi tiền. Kinh phí của tổ chương trình chúng ta không còn nhiều đâu. Có cách rồi, nếu từ phía Tần Thiên không tạo được đột phá thì chúng ta hãy bắt đầu từ vị cư dân vừa nãy. Anh ta chắc chắn biết rất nhiều, không được chậm trễ. Chúng ta mau đuổi theo thôi. Người đàn ông vừa mới hút được 10 vạn tệ xong, nhưng anh ta lại không thể vui vẻ nổi, chỉ vì có người đang bám theo anh ta về tận nhà. Tôi nói này, các người đi theo tôi làm gì thế hả? Chào anh, chúng tôi muốn phỏng vấn anh một chút. Không biết anh có tiện hay không? Không tiện chút nào. Các người muốn phỏng vấn thì đi mà tìm người khác đi. Nếu anh đồng ý phỏng vấn, chúng tôi sẽ gửi anh 2.000 tệ thù lao phỏng vấn. Anh thấy thế nào? 2.000 tệ à? Các người không được lừa tôi đâu nhé. Tuyệt đối không lừa anh đâu. Chúng tôi đang livestream trực tiếp mà.
Thật ra thì tiền bạc cũng không quan trọng lắm đâu. Chủ yếu là tôi cũng khá hứng thú với cuộc phỏng vấn của các người. Thế thì về nhà tôi đi. Tôi vừa bị tẩn xong, cơ thể vẫn còn đang đổ gục đây này. Rất nhanh tổ chương trình đã đến được nhà của người đàn ông nọ. Vừa ngồi xuống MC cũng không thèm nói vòng vo nữa. Nghe nói dịch vụ của khu đô thị này tốt lắm. Sao tôi lại không thấy thế nhỉ? Mỹ nữ à, các khu khác tôi không dám nói. Nhưng dịch vụ quản lý ở khu chúng tôi chắc chắn là số 1. Các khu khác rác rưởi vứt lung tung, thang máy hỏng không ai sửa. Khu chúng tôi không hề có những nỗi lo đó. Tăng ca thu tiền là thật, nhưng làm việc cũng thật sự ra trò, vãi chưởng. Những lời ông anh này nói tôi tuyệt đối không đồng tình. Cứ nói về bảo vệ ở cổng khu đô thị các người đi. Suốt ngày cứ ôm điện thoại chơi game. Anh bạn này vừa nhận được 10 vạn tiền hời. Đổi lại là tôi cũng nói dịch vụ của khu tốt thôi. Chỉ có thể nói ban quản lý cường thịnh này có siêu năng lực. Lúc này, người đàn ông như bắt trúng đài, tiếp tục bóc phốt với tổ chương trình. Lần trước chỉ có vài hộ bị mất nước, những hộ khác không bị ảnh hưởng đều theo tình hình thông thường. Ban quản lý chắc chắn sẽ đủ kiểu đùn đầy trách nhiệm. Nhưng Tần ca lại lập tức tiến hành xác minh. Ngay lập tức đem những đường ống này tiến hành thay mới, đều dùng quỹ bảo trì của ban quản lý chúng tôi. Chẳng bắt chúng tôi phải góp một đồng nào. Chứ nếu đổi lại là mấy bên quản lý đen tối kia, chắc chắn sẽ tìm mọi cách móc tiền từ túi các người. Tôi nói cho các người biết thế này, chỉ cần trong khu có việc gì tìm đến ban quản lý, anh ấy chắc chắn có thể giải quyết cho bạn. Nhưng các người cứ hút tiền vay nặng lãi như vậy, bạn không sợ anh ta hại bạn sao? Anh ta làm thế chẳng qua là để từ tay các người thu phí quản lý mà đẩy các người vào hố lửa. Nghe thấy lời này, Trần Thắng cứ như vừa nghe thấy chuyện cười vậy. Cô nói của thực không sai. Tần giám đốc làm vậy là vì phí quản lý, nhưng anh ấy cũng thực sự giúp chúng tôi kiếm được tiền. Trước tiên phải nói sự tồn tại của những công ty này vốn đã là hại người rồi. Tần giám đốc làm vậy cũng coi như là trừ hại cho dân. Lúc trước có một công ty bị hút đến mức phá sản, xã hội này lập tức bớt đi một con sâu mọt. Mà trong tay chúng tôi cũng có tiền. Đây chẳng phải là chuyện một mũi tên trúng hai đích sao? Còn về chuyện trả thù hay không, lão tử thật sự chẳng sợ. Bản lĩnh của Tần giám đốc nhà chúng tôi, các người vừa này cũng đã chứng kiến rồi đó. Huống hồ dàn bảo vệ trong khu chúng tôi, từng người đều mạnh mẽ cực kỳ. Chúng mà dám vác mặt đến, trực tiếp đánh cho chúng rụng răng. Theo lời bóc phốt của người đàn ông, cả phòng livestream bắt đầu bàn tán xôn xao. Thật hay giả vậy? Họ có thể hút cho cái FPV vay đen này sập tiệm luôn à? Ha ha ha, nếu là tôi cũng sẵn lòng đóng 8.000 tệ phí quản lý này. Tiên sinh, anh vừa nói khu đô thị của các anh khiến một công ty trực tiếp sập tiệm. Có thể nói cụ thể tình hình được không? Thực ra bọn họ trước đây là dân xã hội, chỉ là chuyển sang làm cho vay thôi. Bắt vẫn y hệt như trước kia. Chỉ cần nợ tiền bọn chúng, không quá một tuần chúng sẽ đến đòi mượn 1 vạn, trực tiếp biến thành cả triệu. Nếu anh không trả nổi, chúng sẽ giống như đối với tôi hôm nay. Trước đây có một cô gái trong khu vay của chúng 8.000 tệ. Kết quả chưa đầy một tuần đã yêu cầu trả 50 vạn. Cô bảo một cô gái lấy đâu ra 50 vạn để trả cho chúng chứ? Kết quả là đám khốn kiếp đó muốn động tay động chân với người ta, còn muốn ép người ta đi làm cái chuyện đó để trả nợ cho chúng. Vậy thật, đây đúng là trường hợp có thật. Trước đây trường chúng tôi cũng có. Thật sự là quá đáng ghét. Nhưng công ty này mà còn có thể tồn tại sao? Lúc gặp phải chuyện này, cô gái đó trực tiếp tìm đến Tần ca. Cô đoán xem anh ấy làm thế nào? Người đàn ông nói đến đây cố ý lấp lửng. Làm thế nào? Anh ấy trực tiếp đưa cô gái đó đi báo cảnh sát, sau đó cùng nhau đến công ty đó. Lúc đó chúng đưa ra một bản hợp đồng hợp pháp hẳn hoi, nên không làm gì được chúng. Nhưng chính vì thế, Tần giám đốc trực tiếp cắt đứt con đường hợp pháp của chúng. Chúng không dám ngang nhiên đến cửa đòi nợ, chỉ có thể cử mấy tên đòi nợ thuê xã hội đến. Kết quả bị đội bảo vệ của chúng tôi đánh cho rụng răng. Sau đó vào một đêm nọ, chúng còn kéo đến hàng trăm tên tay chân. Các người đoán xem thế nào? Anh đừng có úp mở nữa. Có gì thì nói thẳng ra đi được không? Tôi là người bỏ tiền ra xem đấy. Chúng trực tiếp bị đánh cho nghi ngờ nhân sinh. Thấy khu chúng tôi là đi đường vòng. Kể từ đó về sau, chúng không bao giờ dám lại gần khu chúng tôi nữa. Đây vẫn chưa phải là chiêu cao tay nhất. Tuyệt đối là Tần giám đốc huy động toàn bộ cư dân trong khu, bảo chúng tôi cứ nhắm vào cái công ty này mà vặt cho hẹo luôn. Chỉ trong vòng 2 tháng ngắn ngủi là chúng sập tiệm. Nghe vậy, MC Băng Băng nhất thời không biết hỏi từ đâu. Ngược lại cư dân mạng trong phòng lít nổ tung. Vãi thật, thủ đoạn này cao tay thật đấy. Đầu tiên là chặn đứng con đường hợp pháp của chúng, tiếp theo là đánh lui đám đòi nợ
thuê. Cuối cùng còn huy động cả khu đến hút nó. Đây đúng là cắm bầu hủy diệt mà. Giờ thì tôi đã hiểu. Tại sao ông anh lúc này cứ khổ sở? Vì mình vặt lông hơi ít. Đổi lại là tôi cũng hút cho nó bay màu. Thật hả giận. Cách làm của Tần Thiên đúng là đang trừ hại cho dân. Lúc này, MC Băng Bằng vẫn không cam tâm. Cho dù là vậy, thì cũng không thay đổi được việc phí quản lý khu các anh cao quá trời. Anh xem những công ty quản lý lớn trên thị trường, cũng chưa thấy ai một quý thu tận 8.000 tệ phí quản lý cả. Nghe thấy lời này, người đàn ông cười lớn, nói thật nhé. Tôi thấy phí 8.000 tệ này vẫn còn ít. Tôi còn hy vọng họ có thể nâng mức phí quản lý này lên cao thêm chút nữa. Nhìn ra rồi, ông anh này chắc chắn là nằm vùng của ban quản lý. Chắc chắn là đang quảng cáo cho ban quản lý rồi. Chỉ thấy người ta đòi giảm phí quản lý, chứ chưa thấy ai lại đòi tăng phí bao giờ. Người anh em, lời này anh nói có phải hơi giả quá không? Một lúc lâu sau, MC Băng Băng mới lên tiếng, tiên sinh. Lần này anh thực sự nhận được lợi ích. Anh nói giúp họ cũng là lẽ đương nhiên. Điều này chúng tôi có thể hiểu được. Mỹ nữ à, lời cô nói tôi không thích nghe chút nào. Cái gì mà tôi nhận được lợi ích? Nếu cô không tin, cô có thể đi hỏi các cư dân khác trong khu này. Chúng tôi luôn yêu cầu tăng phí quản lý, nhưng Tần Cá nhất quyết không cho. Bạn có dám tin cư dân yêu cầu tăng phí quản lý mà anh ấy lại chết sống không đồng ý không? Ngay vừa rồi, tổ chương trình vẫn đang phỏng vấn cư dân của tôi. Những cư dân khác cũng đồng ý tăng phí quản lý sao? Tất nhiên rồi, cô tưởng cư dân trong khu này đều là kẻ ngốc chắc. 8.000 tệ một quý đấy. Nhưng thực sự là dịch vụ của ban quản lý người ta làm quá tốt. Phí quản lý mà không đóng, người ta bỏ đi luôn. Thì chúng tôi biết tìm đâu ra ban quản lý tốt như vậy. Cho dù là thế, cô cũng không thể nói những lời giả tạo như bảo họ tăng phí quản lý chứ. Giả tạo, tôi đây là xuất phát từ tận đáy lòng thấy họ xứng đáng. Thôi bỏ đi, tôi nói cô cũng chẳng hiểu đâu. Tình hình ở khu chúng tôi ấy mà. Phí quản lý thu càng cao thì dịch vụ nhận được càng nhiều. Thậm chí hy vọng họ tăng phí lên 1 vạn, 2 vạn, tốt nhất một tháng tăng lên 10 vạn luôn. Thế sao các người không tăng? Cô tưởng chúng tôi không muốn chắc. Quan trọng là Tần giám đốc người ta không đồng ý. Người ta bảo nếu tăng phí quản lý, anh ấy sẽ bàn bạc với chúng tôi. Cư dân chúng tôi đã phản ánh mấy tháng trời rồi. Tần ca cứ nhất quyết không tăng. Chúng tôi đang sầu muốn hẹo đây. Vậy thật, để anh ta làm màu rồi. Ban quản lý không tăng phí mà cư dân lại sầu muốn hẹo. Cái này đúng là đỉnh của chóp. Nếu là lão tử, phí quản lý này tốt nhất là khỏi phải đóng. Tôi phải xem cái khu này rốt cuộc có sức hút gì mà khiến đám cư dân này thi nhau đòi tăng phí quản lý. Đúng vậy, cho dù dịch vụ có tốt đến mấy, cũng chẳng ai lại đòi tăng phí quản lý cả. Tư duy của những cư dân này đúng là đi ngược lại lẽ thường. Chẳng lẽ ban quản lý khu này đều trang bị dịch vụ từ Anh đến Si luôn à? Vậy tôi muốn hỏi một chút, rốt cuộc là nguyên nhân gì khiến các anh cam tâm tình nguyện đòi tăng phí quản lý? Chẳng phải tôi đã nói rồi sao? Thu phí quản lý càng cao thì dịch vụ nhận được càng nhiều. Trước đây trong khu có thằng nhóc béo, là một người thất nghiệp, suốt ngày ở trong khu ăn không ngồi rồi chờ đăng xuất. Mấy năm trời không tìm được việc, cuối cùng trực tiếp tìm đến ban quản lý. Tần ca liền tìm ngay cho nó một công việc có bảo hiểm, nghỉ cuối tuần, lương 7.000 tệ, mà công việc lại vừa nhẹ nhàng vừa thoải mái. Cô bảo ban quản lý như thế tìm ở đâu ra? Vãi, ban quản lý của các anh đa năng thế, còn giúp cư dân tìm việc làm nữa. Xếp nợ lương, ban quản lý giúp đòi lương. Mất việc làm, ban quản lý giúp tìm việc. Đây là cái ban quản lý thần tiên gì vậy trời? Nói làm lão tử cũng thấy hơi rung động rồi đấy. Nhìn xem lão tử giờ đang làm cái việc gì. Ngày nào cũng nghe sếp vẽ bánh, nói cái gì mà làm 12 tiếng là phúc báo, mỗi ngày tăng ca đến kiệt sức. Kết quả đến cuối tháng lương được 3.500. Nói như vậy thì mỗi quý thu 8.000 tệ phí quản lý, hình như vẫn chưa tính là đủ đâu. Ban quản lý của các anh còn giúp tìm việc sao? Cái này là thật hay giả vậy? Chuyện này còn có thể giả được sao? Hồi trước, tỷ lệ thất nghiệp ở khu chúng tôi cao tới 60%. Giờ thì khu chúng tôi chẳng còn ai thất nghiệp cả, mà ai nấy đều tìm được việc lương cao. Còn lần trước có bà thẩm trong khu làm nào mất cháu gái, mấy ngày trời tìm không thấy. Cuối cùng vẫn là Tần giám đốc ra tay, chưa đầy vài tiếng đồng hồ đã tìm được cháu gái về cho bà ấy. Tôi nói cho cô biết, giám đốc còn nói đây là dịch vụ giá trị gia tăng của khu chúng tôi. Chỉ cần cư dân đóng 998 tệ là có thể hưởng dịch vụ gia tăng này.
Cái gì khu của các anh? Còn thu thêm phí dịch vụ gia tăng nữa à? Chứ sao, cái dịch vụ gia tăng này, hễ nhà nào có người già trẻ nhỏ, tuyệt đối đều sẽ mua một suất. Coi như mua bảo hiểm cho gia đình mình vậy. Tần giám đốc của chúng tôi đã nói rồi, bất kể là người già hay trẻ nhỏ, chỉ cần mua dịch vụ gia tăng này, sống thấy người, hẻo thể xác, dịch vụ gia tăng. Vãi trưởng, cái này nghe như nghiệp vụ của ngành bảo hiểm thật. Nói đi cũng phải nói lại, nghiệp vụ ban quản lý bây giờ rộng đến vậy sao? Một ban quản lý nhỏ mà có bản lĩnh lớn vậy à? Quan trọng là tất cả mọi người trong khu đó đều mua cái dịch vụ gia tăng này. Chỉ cần mua dịch vụ gia tăng, sống thấy người, hẻo thể xác. Cái này liệu có phải lại là một câu quảng cáo không? Vãi, giờ tôi bắt đầu nghi ngờ nghiêm trọng. Người của tổ chương trình, rốt cuộc có phải lấy cái cớ này để quảng cáo cho ban quản lý này không? Nhìn thấy những lời nghi ngờ trên bình luận, MC Băng Băng vẻ mặt nghiêm túc chạy lại gần ống kính. Thưa quý vị khán giả, tôi lấy nhân cách của mình ra đảm bảo với mọi người. Bất kỳ một cảnh quay nào của tổ chương trình đều là chúng tôi live stream trực tiếp tại hiện trường, tuyệt đối không sắp xếp kịch bản nào, càng không có ý định quảng cáo gì cả. Thực ra đối với những gì tiên sinh này nói, tôi cũng không tin chút nào. Cô tin hay không tùy. Được rồi, hôm nay đến đây thôi. Các người về đi. Trên đường tổ chương trình quay về phòng thuê, Lý Tổng gọi điện cho Băng Băng. Vâng thưa Lý Tổng. Sếp yên tâm, tôi nhất định sẽ điều tra triệt để tình hình khu này. Thật sao? Thế thì tốt quá rồi. Có sự ủng hộ của Lý Tổng, chúng tôi nhất định sẽ thành công. Sao thế Băng Băng? Lý Tổng, có phải bảo chúng ta tạm dừng quay khu này không? Hoàn toàn ngược lại với những gì anh nói. Lý Tổng bảo, tỷ lệ người xem chương trình chúng ta đang tăng vọt. Hiện giờ cư dân mạng đối với khu quản lý này ngày càng tò mò hơn, yêu cầu chúng ta bằng mọi giá phải đào bới cho ra tình hình của khu đô thị này. Sếp sẽ hỗ trợ chúng ta tối đa. Tiền đề là phải biết được tình trạng của ban quản lý trong khu này, có sếp ủng hộ. Băng Băng tràn đầy nhiệt huyết. Tuy nhiên sau mấy ngày đi tìm hiểu, vẫn không nhận được câu trả lời họ muốn. Lạ thật, mấy ngày nay, cả khu gần như ai cũng đang hút tiền từ siêu cấp đại. Bọn họ cứ như đang mở hội vậy. Bất kể người già hay người trẻ đều muốn hút một mớ. Chẳng ai tâm trí đâu mà nhận phỏng vấn của chúng ta. Quan trọng là đám người đó không thấy quay lại nữa. Chẳng phải nói ông chủ công ty đó trước đây là dân xã hội sao? Theo lý mà nói hắn phải có nhiều thủ đoạn lắm chứ. Tại sao giờ đến một tiếng giám cũng không dám thả? Không đúng, bấy lâu nay chúng ta toàn đi tìm hiểu trong khu, hoàn toàn không biết bên ngoài thế nào. Anh nói xem có khả năng nào? Đường Hổ đã có kế hoạch rồi không? Biết đâu giờ ngoài khu đang có người của chúng. Nói cũng có lý, nếu trong khu không thu hoạch được gì thì chúng ta ra ngoài cầu may xem sao. Nói xong, hai người đi về phía con phố phía sau khu đô thị. Đi đến cửa siêu thị, tổ chương trình phát hiện có người đàn ông đang nhìn chằm chằm vào khu nhà. Lạ thật, sao lại là anh ta? Sao thế Băng Băng? Cô quen anh ta à? Không quen, nhưng mấy ngày này lúc tôi đi mua đồ, anh ta đều ở đây. Hơn nữa mỗi ngày đều xuất hiện ở đây đúng giờ. Ngoài hút thuốc già thì là uống nước. Ý cô là trực giác mách bảo tôi người đàn ông này chắc chắn là người của siêu cấp đại, bên đó phải tới. Tôi qua đó thám thính tình hình xem. Anh ở đây đừng để hắn phát hiện.